Book for Successful Life xin chào các bạn. Sau đây xin mời các bạn tiếp tục nghe phần 2 của cuốn sách Cuộc đời trẻ 99% phụ thuộc vào bố. Phần 2. Cách thức kiếm tiền. Năng lực tài chính và khả năng độc lập về kinh tế có liên quan đến hạnh phúc cả đời của trẻ. Theo điều tra, có khoảng 16% thanh thiếu niên ở Anh tận dụng thời gian rảnh rỗi đi làm thêm, bổ sung thêm khoản chi tiêu cá nhân. Thu nhập bình quân từ việc làm thêm của một người một tuần vào khoảng 25,41 bảng Anh. Cho trẻ tiền mà không kiểm soát, bao gồm cả tiền tiêu vặt, chính là sự lơ là, bất cẩn của các ông bố. Phải dạy cho trẻ biết, tiền không phải từ trên trời rơi xuống, phải tự dựa vào năng lực bản thân để đi kiếm tiền. Tất nhiên, kiếm tiền không hoàn toàn là vì tiền. Dạy trẻ một số cách kiếm tiền hợp pháp, hợp lý và có hiệu quả không chỉ giúp trẻ có được khả năng sinh tồn và thích ứng môi trường, mà còn giúp trẻ rèn luyện năng lực hoạt động và có ý thức trong mọi công việc. Làm thêm giúp bố mẹ. Ông vua dầu mỏ Rockefeller là một tỷ phú đầu tiên trên thế giới, có tài sản vượt hơn 10 tỷ đô la. Gia đình ông hiện nay vẫn là một trong những nhà giàu nhất thế giới. Mặc dù có khối tài sản cách xù, nhưng cuộc sống của Rockefeller lại vô cùng giản dị. Hơn nữa, ông luôn dạy bảo các con mình hình thành những quan niệm tiền bạc đúng đắn. Rockefeller đã dựng lên một thị trường kinh tế hư cấu ngay trong nhà mình. Ông và vợ làm tổng giám đốc, yêu cầu các con ghi chép lại các khoản chi tiêu cẩn thận. Bọn trẻ sẽ làm việc nhà để kiếm tiền tiêu vặt, đập ruồi sẽ được 2 sen, tự gọt bút chì được 10 sen, luyện đàn 1 tiếng được 5 sen, sửa chữa lau chùi đồ đạc được 1 đô la. Một ngày không ăn kẹo được 2 sen. Nếu ngày hôm sau vẫn tiếp tục không ăn kẹo sẽ được hằn 10 sen. Nhổ cỏ trong vườn cứ 10 nắm thì được 1 sen. Cậu con trai duy nhất của ông, giôn chặt củi sẽ được 15 sen một giờ. Dọn sạch vườn mỗi ngày được 10 sen. Rockefeller cảm thấy vô cùng hài lòng với cách giáo dục của mình. Ông từng nói với người khác về cô con gái 13 tuổi của mình thế này: cô bé đó tuy còn nhỏ nhưng đã biết kiếm tiền rồi. Bạn không thể tưởng tượng được cải cách con bé kiếm tiền. Có lần tôi nói với nó, bố sẽ cho con quản lý hết số đèn đốt bằng khí ga trong nhà. Nếu con quản lý tốt, thì số tiền tiết kiệm được sẽ là của con. Thế là mỗi tối, con bé đi một vòng quanh nhà, xem phòng nào không có người thì sẽ tắt đèn đi để đỡ tốn ga. Thông qua cách làm này, cô con gái đã dành dụm được một số tiền kha khá. Muốn tiêu tiền, phải tự mình kiếm tiền. Ở các nước phát triển, đây gần như là khẩu hiệu chung trong cách giáo dục con của các ông bố bà mẹ. Hãy thử nhìn bọn trẻ xung quanh chúng ta. Có phải cứ muốn tiêu tiền là chúng tìm đến cha mẹ đầu tiên không? Đối với đa số các bậc phụ huynh, tiền tiêu vặt của trẻ là việc làm bắt buộc của người lớn. Khi con cái lớn hơn một chút, không cần phải xin, cha mẹ cũng tự biết ý đưa. Còn về vấn đề đưa bao nhiêu, cha mẹ sẽ tham khảo bạn bè, hay tự làm một cuộc điều tra về tiền tiêu vặt rồi quyết định cho con số tiền hợp lý. Họ bắt đầu một tuần đưa một lần, để trẻ tự đi mua sắm những gì chúng thích. Nhưng cũng đừng nghĩ rằng sự việc sẽ kết thúc như vậy. Khi bạn rút tiền trong ví đưa cho trẻ, trẻ sẽ vô tình hình thành thói quen không lao động vẫn được hưởng thụ, đồng thời làm trẻ mất ý thức tự lập và thiếu quan niệm lao động. Bỏ sức lao động ra để kiếm tiền tiêu vặt, rồi tự mình đạt được thứ mong muốn. Đó mới là phương pháp có lợi cho cả cuộc đời trẻ sau này. Diệp là học sinh tiểu học năm cuối cấp. Bắt đầu từ năm lớp 3, mỗi tháng cô bé đã được cha mẹ cho tiền tiêu vặt. Nhưng lần nào cũng vậy. Chưa đến cuối tháng mà túi Diệp đã hết sạch tiền. Một lần, Diệp trông thấy một món đồ chơi mới. Cô bé sờ vào túi thì chẳng còn đồng nào cả. Liền chạy về vòi mẹ tiền để mua. Thật không ngờ, mẹ cô bé một mực từ chối. Diệp đang muốn có món đồ chơi đó nhưng lại không biết làm thế nào để có được. Sau một hồi suy nghĩ, cô bé đã chủ động yêu cầu mẹ tạo cho mình việc làm thêm. Vừa nghe thấy đề nghị của con, mẹ lập tức đồng ý, vậy con hãy đánh đôi giày này giúp bố. Bố sẽ trả con 2.000 đồng. Chỉ mất có hơn 10 phút, Diệp đã kiếm được những đồng tiền đầu tiên bằng chính đôi tay và sức lao động của mình. Sau này, cô bé đã chăm chỉ làm việc nhà hơn để dành dụm tiền mua những món đồ mà mình yêu thích. Trong phạm vi cho phép, hãy khuyến khích trẻ dựa vào sức mình để kiếm tiền, đồng thời để trẻ biết rằng chỉ có kiếm tiền bằng cách lao động chân chính,
để thực hiện mong muốn cá nhân mới là con đường đúng đắn. Khuyến khích trẻ giúp cha mẹ làm việc nhà để kiếm tiền chính là cách dạy cho trẻ tính độc lập. Trong xã hội cạnh tranh khốc liệt như hiện nay, những người chăm chỉ, cần cù, siêng năng làm việc mới có thể tồn tại và phát triển. Quá trình lao động của trẻ cũng là quá trình để trẻ đối diện với những vấn đề. Hãy để trẻ tự giải quyết những vấn đề của chúng. Như vậy, ngoài việc nâng cao thành tích cho trẻ, thì điều quan trọng hơn còn là bồi dưỡng cho trẻ ý thức dựa vào sức lao động chân chính để kiếm tiền ngay từ khi còn nhỏ. Theo tư liệu từ Halifax Building Society của Anh, một trong 50 tổ chức tài chính lớn nhất thế giới, ở Anh Quốc, tiền tiêu vặt bình quân mỗi tuần của một đứa trẻ là 5,79 bảng Anh. Ngoài ra, mỗi đứa trẻ từ 6 tuổi trở lên đều có một công việc làm thêm để kiếm tiền tiêu vặt. Có khoảng 16% thanh thiếu niên Anh tận dụng thời gian rảnh rỗi đi làm thêm để bổ sung vào số tiền tiêu vặt hàng tháng. Những công việc thường gặp nhất là làm việc nhà, làm việc theo yêu cầu của cha mẹ, dọn dẹp phòng, trông em, nhổ cỏ, tưới cây, rửa xe. Khi sắp xếp những việc làm thêm của trẻ, có thể cố tình đưa vào trong đó một số việc giúp rèn luyện năng lực. Ví dụ, để trẻ tự đi mua những vật phẩm đơn giản, giúp trẻ tập tính toán, để trẻ sửa chữa những đồ đạc cũ hỏng, thậm chí cả sửa vòi nước, đèn điện. Từ đó sẽ giúp trẻ thực hành những kiến thức về số học, vật lý, cơ học một cách logic. Dù chỉ là giúp đỡ bố nhưng cũng có thể mượn điều này để dạy trẻ một số việc cần thiết trong cuộc sống. Ngoài ra, những công việc đơn giản như quét nhà, dọn bàn ăn, đánh giày, lau cửa kính, thu gom rác, đổ rác cũng góp phần rèn luyện năng lực cho trẻ. Trước khi để trẻ bắt đầu làm thêm, cha mẹ hãy cùng bàn bạc với trẻ. Một khi trẻ hoàn thành công việc, hãy đưa trẻ tiền công ngay. Trong quá trình trẻ lao động, cha mẹ cũng cần chú ý kết hợp việc làm với niềm đam mê của trẻ. Có như vậy mới có thể phát huy tính kiên nhẫn của trẻ một cách hiệu quả. Trong quá trình trẻ làm việc nhà để kiếm thêm tiền tiêu vặt, cần cho trẻ biết rằng đó cũng là những công việc bố mẹ phải làm. Không nên gây cho trẻ cảm giác toàn bộ việc nhà đều trút lên đầu trẻ, vì nó rất dễ làm kích động mặt phản kháng trong tâm lý trẻ. Hãy để trẻ biết, việc nhà là trách nhiệm của toàn bộ thành viên trong gia đình, mà bố mẹ là người làm nhiều hơn. So sánh với số tiền mà cha mẹ cho, trẻ sẽ càng quý trọng hơn những đồng tiền tự mình kiếm được nhờ làm thêm. Ngoài ra, cha mẹ cũng đừng quên nói cảm ơn mỗi lần trẻ hoàn thành xong công việc. Mặc dù trẻ tự bỏ sức lao động của mình ra để kiếm tiền, nhưng nếu biết được lòng cảm kích của cha mẹ, trẻ sẽ càng tích cực giúp cha mẹ làm việc nhà hơn. Làm thêm là khởi đầu của tính tự lập. Rèn luyện năng lực trong quá trình lao động. Hãy bàn bạc thống nhất để tránh sự tranh chấp lao động. Trả tiền công lao động bằng tiền mặt ngay khi hoàn thành. Lập ra những mục tiêu ngắn hạn và khen thưởng. Các Viết có viết trong cuốn sách Cách giáo dục của các Viết rằng, trong quá trình giáo dục trẻ, tôi luôn lấy tiền ra làm phần thưởng và luôn chú ý đến hành vi để đối chiếu hai mặt. Nếu trẻ học tập tốt, mỗi ngày tôi sẽ thưởng cho một cô pếch. Nhưng nếu học tập xuất sắc, mà hành vi sai trái, thì không được bất cứ một đồng nào. Rất nhiều người hỏi tôi, tại sao lại dùng tiền để làm động lực khuyến khích trẻ học tập? Đó là vì muốn mọi người hiểu được hàm ý học tập sẽ đem đến những hạnh phúc thực tế. Chỉ cần đứa trẻ học tập đạt thành tích tốt, mỗi ngày tôi đều có thể thưởng cho một đồng cô pếch. Làm như vậy giúp trẻ hiểu, kiếm được một đồng phải vất vả và khó khăn thế nào, để trẻ thấy được điều này là rất quan trọng. Dù các ông bố có lo lắng đến mấy thì trước sau gì trẻ cũng phải tiếp xúc với tiền. Đó là điều không thể tránh khỏi. Chi bằng hãy sớm bồi dưỡng cho trẻ những khái niệm về tiền bạc từ khi còn nhỏ. Hãy xây dựng cho trẻ một số mục tiêu ngắn hạn. Ví dụ như thành tích học tập cuối tháng, cuối kỳ hay kết quả các bài kiểm tra. Chỉ cần đạt được những tiêu chí đã đặt ra, là trẻ đã được thưởng một khoản tiền nhất định. Việc lấy tiền làm phần thưởng đã xuất hiện sớm ở các nước Âu, Mỹ. Thực tế chứng minh việc làm này có một số hiệu quả nhất định. Nhưng, có không ít cha mẹ còn băn khoăn với cách làm này. Họ cho rằng điều đó là tuyên truyền giá trị sai lầm. Có ông bố còn tỏ ra lo lắng với việc này, sợ rằng tiền sẽ kích động tư tưởng của trẻ, biến trẻ trở thành kẻ chỉ biết đến tiền. Thực chất,
Phần thưởng cho dù là tiền hay giá trị tinh thần, cũng đều nhằm khẳng định kết quả sự nỗ lực của trẻ. Chỉ cần biết cách khống chế số tiền hợp lý, kết hợp với việc giáo dục quản lý tài sản, thì những mối lo như trên hoàn toàn có thể xua tan được. Bé Nhung học lớp 4, đã giành được giải nhất trong một cuộc thi múa tại trường. Mẹ định thưởng cho cô bé một số tiền, nhưng bố Nhung nói rằng làm như vậy sẽ trực tiếp tạo cho con thói quen tiêu tiền lãng phí. Sau đó cả hai người đưa ra quyết định, chỉ tặng thưởng, chứ không tặng tiền. Bố mẹ Nhung luôn có cách thưởng phạt nghiêm túc. Mẹ lấy ra một quyển sổ, ghi rõ khoản thưởng đầu tiên của Nhung. Bố cô bé sẽ căn cứ vào thành tích học tập, định ra cách thưởng phạt. Nếu bài kiểm tra tiếng Anh được trên 10 điểm, sẽ được thưởng 100 đến 200.000 đồng. 9 điểm thì không thưởng không phạt. 8 điểm phạt 50.000 đồng. 7 điểm phạt 100.000 đồng. Tiền thưởng viết bằng bút đen, tiền phạt viết bằng bút đỏ. Lúc mới thực hiện, Nhung tỏ ra không đồng ý. Nhưng mẹ nói, mặc dù bố mẹ không đưa tiền mặt, nhưng sẽ ghi tiền vào sổ. Đợi đến khi con trưởng thành và có được thành tích học tập tốt, bố mẹ sẽ trả tiền mặt bằng đúng giá trị tiền ghi trong số này. Nếu số tiền trong sổ càng lớn, chứng tỏ thành tích học của con càng tiến bộ, và con sẽ có được nhiều tiền. Ngược lại, nếu các con số cứ nhỏ dần, thì thành tích của con là không tốt, con sẽ không có được nhiều tiền. Bố mẹ Nhung còn nói thêm, đợi đến khi cô bé vào đại học, sẽ đổi số tiền ghi trong sổ thành tiền mặt, rồi để cô bé tùy ý sử dụng. Trong lúc trẻ thực hiện mục tiêu để kiếm tiền thưởng, để tránh hiện tượng trẻ chi tiêu hoang phí hoặc quá tham tiền, cha mẹ cần có sự hướng dẫn đúng đắn trong quá trình nhận thức tiền bạc của trẻ, giúp trẻ hình thành quan điểm lãnh mạnh về tiền bạc. Đối với sự nỗ lực mà trẻ đạt được, không nhất thiết phải thưởng trực tiếp bằng tiền. Cha mẹ hãy giúp trẻ mở một tài khoản ngân hàng, gửi toàn bộ số tiền đó vào. Như vậy có thể tránh việc chi tiêu bừa bãi và hoang phí, đồng thời còn là động lực tinh thần khuyến khích trẻ siêng năng học tập. Cuốn sổ ghi chép thưởng phạt của Nhung giống như một hình thức gửi tiền ngân hàng tại gia đình. Việc sử dụng số tiền thế nào cũng cần phải có sự hướng dẫn của cha mẹ. Ví dụ như tiền ủng hộ từ thiện, tiền mua sách, mua đồ dùng học tập. Điều này giúp trẻ không bị nảy sinh suy nghĩ tiền của mình tiêu thế nào cũng được. Phải cho trẻ biết rằng, mục đích của tiền thưởng là để khẳng định thành quả nỗ lực của trẻ. Bất kể số tiền đó là ai giữ, thì trẻ vẫn có quyền quyết định sử dụng, nhưng cũng không thể hoang phí. Cốt tiền vào tài khoản trước, sau này dùng vào những việc cần thiết. Làm như vậy không chỉ thúc đẩy động lực học tập của trẻ, mà còn bồi dưỡng tình yêu và ý thức về tài chính cho chúng. Một ngày nọ, người mẹ nói với con gái, chỉ cần con thi được 10 điểm, mẹ sẽ cho con 100.000 đồng. Cô con gái nghe thấy vui mừng hí hửng. Hôm sau, lúc tan học về, cô bé phấn khởi bỏ cặp sách ra chạy ngay vào bếp. Mẹ ơi, con được 10 điểm rồi. Có thật không? Người mẹ có vẻ chưa tin. Tất nhiên là thật chứ ạ. Hôm qua mẹ nói sẽ cho con 100.000 đồng đúng không? Mắt cô bé sáng long lanh. Thế này đi, mẹ sẽ đến hỏi thầy giáo trước xem có đúng là con được 10 điểm không. Nếu đúng là thật, mẹ sẽ đưa cho con 100.000 đồng. Nghe thấy mẹ nói như vậy, cô bé không nói gì, lặng lẽ đi ra ngoài. Một lúc sau, cô bé chạy lại nói, mẹ ơi, con xin lỗi. 10 điểm đó không phải của thầy giáo cho con, là con dùng bút đỏ tự chấm vào. Nhìn con gái cúi đầu nhận lỗi, trong lòng người mẹ cảm thấy rất buồn. Chỉ vì muốn có 100.000 đồng tiền thưởng, mà con bé đã nói dối. Trong quá trình giáo dục trẻ, bất cứ hình thức khen thưởng nào cũng đều chỉ mang tính bổ trợ, nhằm khẳng định việc làm của chúng. Phần thưởng tiền mặt cũng như vậy. Dù đó là cách trẻ tự dựa vào năng lực bản thân để kiếm tiền, nhưng cũng phải tìm cách thưởng sao cho đúng đắn và hợp lý. Bình thường, một số cha mẹ thường thưởng cho con cái quá nhiều tiền, từ sinh hoạt đến học tập. Cách làm như vậy rất dễ khiến trẻ có suy nghĩ tiền là động lực duy nhất để cố gắng, hình thành thói quen không tốt. Đến khi bố mẹ không thưởng tiền, trẻ sẽ không muốn nỗ lực cố gắng nữa. Trong khi trẻ thực hiện mục tiêu tìm kiếm phần thưởng, phải để trẻ trải nghiệm cảm giác khát vọng khó đạt. Nếu tất cả đều đáp ứng nhu cầu của trẻ, đạt được thứ mình muốn một cách dễ dàng,
phần thưởng sẽ mất đi sự hấp dẫn. Tác dụng của phần thưởng cũng dần dần nhỏ đi hoặc biến mất hoàn toàn. Các công bố trì hoãn khen thưởng cũng là cách giúp trẻ nỗ lực thực hiện mục tiêu. Có nghiên cứu cho thấy, trì hoãn lại phần thưởng trong thời gian dài, trẻ sẽ càng phát huy trí lực. Vì thế, không nên thưởng tiền mặt ngay lập tức, mà hãy kéo dài vài ngày, vài tuần hoặc có thể vài tháng. Tuy nhiên, cũng cần thông báo trước cho trẻ biết. Mục đích của việc làm này, một là nhằm điều chỉnh tính tích cực, hai là giúp trẻ nâng cao năng lực, để trẻ biết đạt được mục tiêu không đơn giản chỉ vì tiền bạc, mà còn là điều cần thiết để tự trưởng thành và phát triển. Điều chỉnh điều kiện nhận thưởng và khoản tiền thưởng. Phải giáo dục tài chính theo những phương pháp hiệu quả. Trì hoãn việc thưởng tiền mặt, nhưng phần thưởng bắt buộc phải là tiền mặt. Kết hợp phần thưởng bằng tiền bạc với phần thưởng tinh thần. Tạo cơ hội cho trẻ làm thêm. Trường Đại học Bielefeld ở Đức đã tiến hành một cuộc trưng cầu dân Ý. Kết quả cho thấy, đại đa số thanh thiếu niên ở Đức cổ bạc. Một số trẻ còn có ý nhận thức rất rõ ràng đối với vấn đề tiền thức tích góp tiền bạc từ nhỏ. Như vậy, khoản tiền tiêu vặt của thanh thiếu niên ở Đức là bao nhiêu? Họ kiếm được bao nhiêu tiền trong việc đi làm thêm? Mỗi tháng, Kevin chỉ có 20 euro tiền tiêu vặt. Số tiền này vốn không đủ dùng, nên cậu bé phải đi làm thêm. Theo như pháp luật quy định, 15 tuổi Kevin có thể được phép làm thêm những công việc đơn giản. Cậu bé nói, cháu có thể đi nhặt phế liệu để kiếm thêm tiền và mua những gì mình thích. Nhờ vào công việc làm thêm này, mà mỗi tuần cậu kiếm được 30 euro. Gần 1/3 thanh thiếu niên ở Đức độ tuổi từ 15 đến 17 đều đi làm thêm. Trung bình mỗi tháng kiếm được 80 euro. Nếu gia đình cho phép, những em bé nhỏ tuổi hơn cũng có thể đi làm thêm. Cô bé Melina mới 12 tuổi nói rằng, cháu nhận trông em bé 2 lần mỗi tháng. Cứ 1 tiếng được trả 3,5 euro. Một tháng sẽ kiếm được 20 euro. Khi trẻ lớn hơn một chút, nếu cảm thấy số tiền tiêu vặt cha mẹ cho là không đủ dùng và muốn có thêm nhiều tiền, cha mẹ nên khuyến khích con cái tự đi lao động, vừa có thêm tiền để tiêu, vừa có lợi cho sự trưởng thành của trẻ sau này. Hầu hết, các gia đình hiện nay đều có điều kiện kinh tế. Chắc chắn việc bắt trẻ phải đi làm để duy trì cuộc sống là không cần thiết hơn nữa. Bản thân trẻ còn nhỏ, vẫn chưa đủ năng lực để gánh vác trọng trách đó, nên dù trẻ có đầy nhiệt huyết đến đâu cũng không thể. Cho trẻ đi làm thêm. Mục đích của việc làm này là giúp trẻ nỗ lực tự kiếm tiền. Nhưng điều quan trọng hơn là trẻ sẽ được bồi dưỡng năng lực khi đối mặt với xã hội và rèn luyện ý chí phấn đấu vươn lên. Trẻ sẽ thoát khỏi vỏ bọc của gia đình, nhận thức được một số kiến thức đơn giản về thị trường, cũng trong quá trình tiếp xúc trực tiếp với các hoạt động kinh doanh. Một mặt giúp trẻ được có thêm tiền, mặt khác là để giáo dục tư duy tài chính cho trẻ một cách thực tiễn. Vào một ngày, con gái của thạc sĩ sử học Xuê thuộc Đại học Yale mang về một tấm danh thiếp. Trên đó ghi rằng, cọ rửa tủ lạnh, bạn có muốn chiếc tủ lạnh nhờ mình sạch bong như mới? Hãy gọi điện ngay cho Kiều. Mới nhìn qua, trông nó giống như một tấm danh thiếp của công ty. Nhưng xem kỹ lại một chút, còn phát hiện thấy trên đó ghi là Kiều Ran HL, 8 tuổi. Nhưng rất chăm chỉ. Giá chỉ $5 cho một chiếc tủ lạnh. Ngoài ra, còn có địa chỉ nhà và số điện thoại. Sau khi hỏi con gái, người cha mới rõ, Kiều là cậu bạn cùng học trên lớp. Hồi đầu Kiều thường giúp cha mẹ lau chùi tủ lạnh. Làm xong sẽ được $5. Dần dần, cậu bé sang lau giúp cả những nhà hàng xóm, kiếm được không ít tiền. Sau đó cậu bé in danh thiếp, bắt đầu mở rộng công việc làm ăn cá nhân. Một cậu bạn khác ở trên lớp tên là Richard cũng muốn làm. Thế là hai cậu bé liền hợp tác. Kiều vốn học violoncelo từ nhỏ. Khi Kiều và Richard đi làm, thì Richard sẽ chịu trách nhiệm lau chùi tủ lạnh. Kiều sẽ kéo đàn cho chủ nhà nghe, rồi thu phí gấp đôi. Vậy là cứ một cái tủ lạnh họ được $10. Không dừng ở đó, Kiều còn tổ chức các buổi hòa tấu tại nhà. Một về bản $5. Không ít hàng xóm kéo đến nghe nhạc. Số tiền kiếm được từ buổi biểu diễn, một nửa trả cho cha mẹ coi như là phí thuê địa điểm. Các bậc phụ huynh ở Mỹ thường khuyến khích con cái đi làm thêm kiếm tiền tiêu vặt. Do vậy, mà bọn trẻ từ khi còn rất nhỏ đã bắt đầu biết đến tác động của nền kinh tế thị trường.
biết được bỏ sức lao động phải được trả công xứng đáng. Đây gần như là quy tắc vàng ở Mỹ. Khi trẻ bước sang tuổi trưởng thành, theo quy định của pháp luật ở Mỹ là 13 tuổi, cha mẹ sẽ giúp trẻ tìm kiếm công việc làm thêm. Ví dụ như làm phục vụ nhà hàng, nhân viên thu ngân trong siêu thị, trông trẻ. Có số liệu thống kê cho thấy, người làm thêm càng sớm, thu nhập bình quân sau này càng cao. Vì thế, đi làm thêm sớm, chứng tỏ rằng sự nghiệp của bản thân bắt đầu sớm, cũng được coi là người có tiếng nói trước trong cuộc cạnh tranh. Hầu hết khoản tiền tiêu vặt của trẻ em ở Mỹ đều là tiền thù lao do các em bỏ sức lao động ra. Ở Anh, việc học sinh trung học đi làm thêm là việc rất dễ gặp. Hơn nữa, các em còn nhận được sự giúp đỡ của gia đình. Một người dân bản xứ nối bọn trẻ ra ngoài làm thêm, cha mẹ chúng sẽ không phản đối, mà còn khuyến khích. Như vậy, không chỉ hạn chế việc chi tiêu phung phí, mà quan trọng hơn là có thể bồi dưỡng cho trẻ có ý thức tự lập ngay từ nhỏ, để trẻ hiểu rằng tiền phải dùng sức lao động để đánh đổi. Nếu nói về thu nhập, bình quân các gia đình ở Anh cao hơn chúng ta gấp mấy chục lần. Nhưng mỗi năm, ở Anh lại có hơn 500.000 trẻ đi giao báo để kiếm tiền, trong đó có cả những đứa trẻ nhà giàu. Làm công việc như vậy, không chỉ giúp trẻ ý thức được giá trị của những đồng tiền kiếm bằng chính sức lao động, mà còn bởi đắp tinh thần chịu đựng khó khăn. Vào những ngày mùa đông giá lạnh, khi con của chúng ta còn nằm trong chiếc chăn bông ấm áp, thì những đứa trẻ ở Anh đã dậy từ rất sớm đến từng nhà để giao báo. Với những người làm cha làm mẹ, việc này là không thể chấp nhận, thậm chí còn gọi là tàn nhẫn. Nhưng chính sự tàn nhẫn đó đã xây dựng nên tính cách mạnh mẽ đặc trưng của những đứa trẻ ở Anh, đồng thời giúp trẻ học cách kiếm tiền từ việc bỏ sức lao động của bản thân. Anh Dũng là tổng giám đốc một công ty tư nhân. Công việc hàng ngày của anh rất bận rộn. Không có thời gian ở nhà cùng con cái. Anh chỉ biết dùng tiền để bù đắp tình yêu dành cho con. Mỗi tháng, anh đều cho cậu con trai một khoản tiền tiêu vặt khá lớn, để cậu bé tự ý chi tiêu. Một tháng nọ, cậu con trai 15 tuổi của anh chỉ trong vài ngày đã tiêu hết gần 10 triệu đồng. Điều này làm anh vô cùng kinh ngạc. Anh không thể ngờ thằng bé còn nhỏ tuổi mà tiêu quá nhiều tiền đến thế. Khi hỏi chuyện anh mới biết, cậu bé thường bỏ tiền mời bạn bè đến những nhà hàng cao cấp ăn uống vui chơi. Anh hỏi con trai, con có biết số tiền đó bố lấy từ đâu không? Cậu bé trả lời, tất nhiên là biết chứ ạ. Không phải mỗi lần bố đi ăn với người khác, là bố kiếm được mấy chục nghìn đô la đó sao? Dễ dàng như thế mà. Câu nói của cậu bé khiến anh Dũng suy nghĩ rất lâu. Anh bắt đầu ý thức được, nếu mình tiếp tục làm như vậy, rất có thể mình sẽ hủy hoại cả cuộc đời thằng bé. Anh quyết định không cho con trai tiền tiêu vặt, để cậu bé tự đi làm thêm kiếm tiền vào cuối tuần. Kết quả trong 2 tháng ngắn ngủi, cậu con trai vốn tiêu tiền như nước trước đây, đã trở thành một người chi tiêu dè dặt. Cùng với việc nâng cao chất lượng cuộc sống, thì rất nhiều cha mẹ đều thoải mái với con trong chuyện tiền nong. Điều này rất dễ gây ra cho trẻ ảo tưởng tiền đến một cách rất dễ dàng. Bố mẹ phải vất vả lăn lộn để kiếm từng đồng, thì đối với bọn trẻ chúng lại nghĩ điều này thật đơn giản. Cũng chính vì suy nghĩ đó, nên lúc chi tiêu, trẻ không hề suy nghĩ, xem xét, lâu dần hình thành thói quen tiêu xài hoang phí, không biết điều tiết, theo đuổi mù quáng những ham muốn cá nhân. Tất cả những điều này đều gây tổn hại tới sự phát triển của trẻ sau này. Hãy để trẻ bước ra khỏi nhà và đi làm thêm, giúp trẻ chủ động tham gia vào những công việc thực tế. Như vậy mới học được nhiều kinh nghiệm, học được nhiều thứ vốn không có trong sách vở nhà trường. Ngoài ra, thông qua lao động thực tiễn, trẻ sẽ có được sự chuẩn bị tốt cho tương lai. Điều quan trọng là, cùng với việc trẻ làm thêm kiếm tiền tiêu vặt, trẻ sẽ có kiến thức thêm về xã hội và đời sống. Bỏ được suy nghĩ dựa dẫm, ỷ lại vào người khác, xây dựng và rèn luyện quan niệm kiếm cơm bằng đôi bàn tay của mình. Đi làm thêm không đơn giản chỉ vì kiếm tiền. Bồi dưỡng cho trẻ ý thức tự lập trong quá trình đi làm. Hãy bắt đầu từ những công việc căn bản. Đi làm thêm giúp hạn chế việc tiêu xài phung phí. Biến đá thành vàng. Trong cuộc sống này, đâu đâu cũng có cơ hội để kiếm tiền, và trẻ cũng vậy. Nếu lo lắng trẻ còn nhỏ, không thể ra ngoài làm thêm độc lập, có thể bắt đầu tận dụng từ những việc xung quanh, giúp trẻ kiếm thêm tiền tiêu vặt,
ví dụ như thu nhặt đồ cũ chẳng hạn. Cha mẹ hãy dạy trẻ thói quen phân loại rác sinh hoạt hàng ngày trong gia đình. Không thể ngày nào cũng mang phế liệu đến chỗ thu mua. Nên gom các loại hộp thuốc, giấy báo cũ, lon nước bình nhựa, cho vào hộp giấy. Đến khi hộp gom phế liệu này đầy, hãy để trẻ tự tay đem đến nơi thu mua. Hoàn cảnh gia đình Trúc Giang không khấm khá, nhưng cho mẹ cô bé không bao giờ để con cái phải cảm thấy xấu hổ về gia cảnh. Họ luôn có ý thức trong việc quản lý tiền tiêu vặt của con cái. Cho nên, mỗi lần thấy con cần tiền mà chưa dùng vào việc gấp, họ lại khích lệ Trúc Giang tự tìm hướng giải quyết. Một lần, Trúc Giang phát hiện ra một nơi thu mua vỏ chai thủy tinh. Một vỏ đổi được mấy nghìn. Cô bé bắt đầu để ý và thu gom các vỏ chai không dùng trong nhà. Trúc Giang còn sang nhà các bạn học để xin chai lọ vứt đi. Cha mẹ Trúc Giang khen ngợi việc làm đó vừa giúp cô bé học cách tự lập, vừa bảo vệ môi trường, lại có thể dọn dẹp nhà của gọn gàng. Một thời gian sau, Trúc Giang đem toàn bộ số vỏ chai thu gom được đến chỗ thu mua phế liệu, đổi được một khoản tiền kha khá. Biết được việc kiếm tiền không hề dễ dàng, nên khi cần phải mua sắm một thứ gì đó, Trúc Giang cũng tính toán kỹ lưỡng hơn trước. Kiếm tiền bằng cách thu gom phế liệu là một việc làm tốt. Trẻ có thể thực hiện cách làm này ngay trong nhà mình. Khi cần có thể mở rộng khu vực sang nhà hàng xóm, bạn bè, hoặc những vỏ chai bị vứt bừa bãi trên đường phố. Nếu trẻ vẫn còn nhỏ tuổi, các ông bố hãy giúp trẻ bắt đầu thu gom những tờ báo cũ, vỏ chai nhựa, giấy ni lông từ trong nhà mình, sau đó đem bán cho người mua phế liệu. Khi trẻ lớn hơn một chút, cần khuyến khích trẻ ra ngoài, đến những nơi tập trung đông dân cư, hoặc ra công viên, ven hồ thu nhặt những chai nước, vỏ lon, cốc nhựa. Nhìn bề ngoài, đây là một công việc đơn giản. Nhưng thực tế, công việc này đòi hỏi trẻ phải có lòng can đảm rất lớn. Vì trẻ có thể bị bạn khác coi là kẻ nhặt rác, mặt khác còn phải thương lượng với người thu mua phế liệu về giá cả. Nhưng đây là cơ hội giúp trẻ kiếm tiền, đồng thời là quá trình rèn luyện tinh thần rắn giỏi và khả năng giao tiếp. Ngoài ra, khi tổng kết thu nhập, khả năng tính toán của trẻ cũng được nâng cao. Từ đó, có thể thấy, quá trình kiếm tiền bằng cách tận dụng đồ phế liệu không chỉ là biến đó thành vàng, mà còn thúc đẩy trẻ phát triển các tố chất tổng hợp cần thiết cho tương lai. Đam mê lớn nhất của Cường là chăm sóc những chủ cà bị mắc cạn hoặc sắp bị vứt bỏ. Tuy nhiên, số cà trong nhà càng ngày càng nhiều. Mẹ cậu bé cũng không thể cung cấp tiền mua thức ăn cho cả mãi được. Thế là cậu bé buộc phải tự nghĩ cách kiếm tiền. Hễ nhìn thấy vỏ lon uống hết ở trường hoặc các quán ăn, Cường lại nhặt về rồi đổi cho nơi thu mua phế liệu. Lần đầu tiên làm việc này, Cường kiếm được hơn 10.000 đồng. Cậu bé rối phấn khởi. Từ đó, cậu chăm chỉ thu gom phế liệu hơn, kiếm tiền để nuôi những chú cà mà mình yêu quý, không phải xin tiền bố mẹ nữa. Mùa hè, Cường cùng gia đình đến công viên chơi, trông thấy rất nhiều vỏ lon bị người ta vứt đi. Cậu bé vui mừng khôn xiết, nhặt một lúc đã được hơn 100 cái, rồi chạy lên phía trên nhặt được hơn 200 cái. Sau đó, cậu đã đổi được khoản tiền kha khá, bổ sung thêm tiền mua thức ăn cho đàn cà ở nhà. Tuy nhiên, chỉ khi nào rảnh rỗi Cường mới đi gom vỏ chai, nên hoàn toàn không ảnh hưởng đến việc học tập trên lớp. Cường còn có chiến lược của riêng mình, chẳng hạn như mùa hè nóng nực, người ta uống nước nhiều, như vậy vỏ chai cũng nhiều, nên tiền kiếm được cũng nhiều hơn. Nhưng sau đó, cậu lại phát hiện, vào mùa đông, một vỏ chai bản được nhiều tiền hơn mùa hè. Do đó Cường thường gom vỏ chai thật nhiều vào mùa hè, đến mùa đông mới đem bắn. Hướng dẫn trẻ tận dụng đồ phế liệu để kiếm tiền. Ý nghĩa của việc làm này không chỉ đơn giản là giáo dục tài chính cho trẻ. Quá trình thu gom đồ cũ, thực chất là một quá trình phân loại rác. Như vậy, có thể giảm bớt sự ô nhiễm môi trường, tiết kiệm nguồn năng lượng, giúp cân bằng sinh thái, thúc đẩy mối quan hệ hài hòa giữa con người với môi trường. Do vậy, không nên đánh giá thấp tác dụng của công việc này. Trong xã hội hiện nay, tài chính không giới hạn độ tuổi, sớm truyền đạt cho trẻ những kiến thức kinh doanh, có thể tránh được những đường vòng quanh co. Mặc dù tiền bán phế liệu đối với trẻ là không cao, nhưng cũng không nên làm mất đi một phương pháp tốt
Đó là dạy trẻ cách kiếm tiền hợp lý. Trong cuộc sống hàng ngày, không ít cha mẹ khi giáo dục con cái vẫn bị ám ảnh bởi tư tưởng truyền thống chỉ có học mới là con đường tốt nhất, khiến con đường phát triển của trẻ bị thu hẹp lại. Đừng nói đến việc cho trẻ đi bàn phế liệu kiếm tiền. Nhưng các ông bố cũng không thể phủ nhận là trong cuộc sống hiện đại, mọi mặt đều không thể tách rời nền kinh tế. Vì vậy, hãy có những hướng dẫn đúng đắn, bồi đắp khả năng tự lập trong kinh doanh cuộc sống từ khi trẻ còn nhỏ. Cách làm biến đá thành vàng còn có thể bồi dưỡng cho trẻ thói quen tốt trong chi tiêu. Nếu khi trẻ trách bạn cho quá ít tiền tiêu vặt, bạn hãy thử thuyết phục trẻ dọn dẹp đống đồ cũ trong gia đình. Trẻ vừa có thêm tiền chi tiêu, vừa dọn dẹp nhà cửa, chắc chắn sẽ cảm thấy rất vui. Việc phân loại rác sinh hoạt là mở đầu quá trình thu gom phế liệu. Hãy bắt đầu thu gom phế liệu từ trong nhà, sau đó mới mở rộng ra bên ngoài. Bán phế liệu đồng thời giúp trẻ rèn luyện tư duy. Thu gom phế liệu là công việc góp phần bảo vệ môi trường. Đam mê cũng có thể kiếm tiền. Mai Phương là một học sinh trung học. Sở thích lớn nhất của cô bé là sưu tập các loại tiền tệ. Đến tiền tiêu vặt cô bé cũng đem ra mua các đồng ngoại tệ hết. Tết năm nay, Mai Phương được một khoản tiền mừng tuổi khá lớn, tổng cộng gần 2 triệu đồng. Bố Mai Phương tĩnh, nếu đem gửi toàn bộ tiền mừng tuổi của cô bé vào ngân hàng, lãi suất cũng không nhiều lắm. Còn nếu bỏ ra mua cổ phiếu, ông sợ rằng con gái mình vẫn còn nhỏ, chưa thành thạo trong lĩnh vực này. Sau một hồi đắn đo, cuối cùng cả hai bố con quyết định dùng toàn bộ số tiền đó để mua ngoại tệ như sở thích của cô bé. Mai Phương cũng bố tìm hiểu một số thông tin trên mạng rồi đến các ngân hàng tham khảo. Cuối cùng đã mua được một số ngoại tệ có giá trị đầu tư cao. Sau này, tất cả số ngoại tệ của Mai Phương, bao gồm cả phần cô bé sưu tầm từ trước, đều tăng giá trên thị trường, nên thu được một khoản lãi khá lớn. Có rất nhiều cách dạy trẻ kiếm tiền, dựa trên đam mê sở thích cũng là một trong số đó. Đặc biệt đối với trẻ đã đến tuổi học trung học, nếu biết khéo léo khơi dậy sở thích của trẻ, thì có thể trở thành bước đột phá, giúp trẻ tận dụng sở thích cá nhân để kiếm tiền. Kiếm tiền nhờ việc sưu tầm cũng là một phương pháp hay. Khi nhắc đến sưu tầm, điều đầu tiên, đa số mọi người đều nghĩ là các tác phẩm nghệ thuật hiếm có và vô giá trên thế giới. Dùng đồ vật sưu tầm để kiếm tiền, đó không chỉ là một thủ tiêu khiển của những người có tiền, mà còn là bài học giáo dục tài chính. Các ông bố còn cho trẻ cùng tham gia. Trên thị trường sưu tầm đồ vật hiện nay, rất nhiều vật lúc đầu có giá thấp nhưng nhờ vào thị trường tốt, nên giá trị của nó cũng được nâng lên. Trong khi, rất ít người có sở thích sưu tập kiểu như thế này. Hơn nữa chủng loại sưu tập lại phong phú. Các ông bố có thể cho trẻ nắm bắt cơ hội này. Tháng 7 năm 2007, bộ phim bom tấn Hollywood Transformers phủ khắp toàn thế giới. Bộ phim đã thành công vang dội và mang về doanh thu bạc tỷ. Ăn theo sự thành công đó, người hâm mộ bắt đầu sưu tập những con robot đồ chơi có phiên bản giống như trong phim. Cũng như phim, đồ chơi Transformers bắt đầu trở thành sản phẩm bán chạy nhất trên thị trường. Ngay cả mạng giao dịch điện tử lớn nhất toàn cầu, eBay cũng làm một chuyên mục đặc biệt dành riêng cho sản phẩm đồ chơi này vào ngày đó. Chỉ tính trên mạng eBay, số đồ chơi Transformers đã bản đi vượt hơn 10.000 sản phẩm. Trong đó, loại robot siêu xe lồng vua đồ chơi robot có giá cao nhất. Một món đồ chơi robot siêu xe này, còn gọi là Optimus Prime, vào năm 1984 có giá là $22, nhưng hiện nay là $4.250. Rất nhiều trẻ có sở thích sưu tầm đồ chơi, nhưng nếu muốn trẻ tận dụng niềm đam mê này để kiếm tiền, các ông bố cần phải dạy trẻ cách nhìn nhận đánh giá độ ảnh hưởng của sản phẩm và làm cách nào để đầu tư có hiệu quả. Nếu xét từ góc độ sưu tầm những món đồ chơi, điều cần chú trọng ở đây chính là những phiên bản của chúng. Nếu sản phẩm là hàng có phiên bản với số lượng hạn chế, thì khả năng tăng giá càng cao. Hãy lấy ví dụ từ sản phẩm Transformers. Có rất nhiều người thắc mắc rằng, tại sao cũng là loại đồ chơi robot, có loại đắt đến mấy triệu, nhưng cũng có loại chưa đến 100.000. Đó là vì loại đồ chơi này có nhiều phiên bản khác nhau. Vào những năm 80 của thế kỷ trước, phiên bản cũ của loại robot này có chất lượng tốt nhất, nên giá trị cũng cao nhất.
Vì có một số tính chất đặc thù mà họ sống tạo ra loại robot Transformers này. Công ty Takara của Nhật Bản và công ty sản xuất đồ chơi Hoa Kỳ đã chế tạo ra sản phẩm robot đặc biệt kỷ niệm 20 năm tuổi vào năm 2004. Sản phẩm này có một giá trị sưu tầm nhất định. Tuy nhiên, phiên bản mới này chỉ có hình dáng bên ngoài được trang trí đẹp mắt, còn chất lượng lại không tốt, do đó mà giá trị sưu tầm không cao. Ngoài ra, đối với các phiên bản đồ chơi đến từ các quốc gia khác nhau, thì sự khác biệt không chỉ nằm ở thiết kế bên ngoài mà còn ở giả thành. Cũng là một loại đồ chơi, như một cái được sản xuất ở Mỹ và một cái sản xuất ở Nhật Bản. Sự chênh lệch giá cả giữa chúng có thể từ 3 đến 4 lần. Do vậy, trẻ cần có hiểu biết liên quan đến lĩnh vực này để đưa ra đánh giá chính xác. Ngoài sưu tầm đồ chơi, sưu tầm tem cũng là một việc khá thú vị. Đối với bọn trẻ, dường như đây không phải là công việc quá khó khăn, nhưng cũng cần đòi hỏi sự chuyên tâm và có quy mô. Trong quá trình sưu tầm, các ông bố phải có sự hướng dẫn nhất định, cung cấp cho trẻ học những kiến thức liên quan, phân biệt các chủng loại tem không có răng cưa, phem không dính, tem in màu. Tất cả những loại này đều cần phải tìm hiểu. Hơn nữa, cần dạy trẻ để ý đến tình hình thị trường. Nếu không việc sưu tầm tem rất khó kiếm được tiền. Anh Minh có một cậu con trai 15 tuổi. Đam mê lớn nhất của cậu bé là trò chơi điện tử. Cậu bé có kỹ năng chơi game rất tốt. Tuy nhiên, anh Minh nhận thấy khả năng tự kiểm soát bản thân của cậu bé rất kém. Lo lắng con trai bị cuốn sâu vào trò chơi điện tử mà ảnh hưởng đến việc học hành, vợ chồng anh không ủng hộ cho cậu bé tiếp tục chơi game nữa. Mặc dù thành tích học tập của cậu bé khá tốt, từ trước đến nay chưa từng mắc sai phạm nào vì mải chơi điện tử, nhưng anh Minh vẫn không yên tâm. Anh nói với cậu bé, muốn chơi điện tử cũng được, nhưng con hãy tự tìm cách trả tiền Internet. Anh Minh muốn dùng cách này để làm giảm sự say mê chơi game của cậu bé, vì tiền tiêu vặt hàng tháng anh cho chắc chắn không thể trả đủ tiền phí Internet. Nhưng anh không ngờ rằng, con trai mình đã nhanh chóng tìm ra biện pháp. Cậu bé dựa vào vốn kinh nghiệm của mình, viết ra các chiến lược kinh doanh, phác họa sơ đồ tỉ mỉ, trong đó giải thích cách vượt qua của ải, làm thế nào để nâng cấp trình độ. Chỉ cần dựa vào đó là có thể hoàn thành phần chơi một cách dễ dàng. Những kinh nghiệm của cậu bé viết ra được bạn bè rất hưởng ứng, và những ai muốn biết điều này sẽ phải trả một khoản tiền nhất định. Hơn thế, cậu bé còn bán bản quyền cho các tạp chí game. Như vậy, dựa vào việc bán chiến lược chơi game, con trai anh Minh mỗi tháng có thể kiếm được một khoản tiền. Dù không đáng kể, nhưng cũng đủ để cậu bé tự chi trả tiền Internet. Xung quanh chúng ta có rất nhiều cơ hội. Đối với trẻ, vừa được làm điều mình thích, vừa kiếm được tiền, còn gì vui hơn. Ngoài sưu tầm đồ chơi, sưu tầm tem, trò chơi điện tử, còn có rất nhiều những sở thích khác có thể kiếm tiền, như biểu diễn nhạc cụ, làm đồ thủ công. Hãy để trẻ sử dụng niềm đam mê để kiếm tiền. Điều này có tác dụng phát huy năng lực tiềm ẩn, giúp trẻ học hỏi thêm nhiều điều, lại có thể tăng thêm khoản tiền tiêu vặt cho chúng. Kiếm tiền cần bắt đầu từ niềm đam mê. Trang bị kiến thức liên quan đến tài chính. Sưu tầm cũng phải biết lượng sức. Tìm kiếm giá trị kinh doanh đằng sau những ham mê, sở thích. Làm ăn nhỏ, bài học lớn. Jay Kroc là người xây dựng và phát triển MC Donald trở thành thương hiệu thức ăn nhanh nổi tiếng nhất thế giới. Học xong trung học năm thứ 2, ông đã bắt đầu đi làm. Đầu tiên, ông mở một sạp hàng bán trà chanh. Ông còn cùng 2 người bạn của mình hợp tác làm ăn. Mỗi người đầu tư $100 vốn ban đầu. Thuê một cửa hàng nhỏ hết $25 một tháng. Ông bản đĩa và các dụng cụ nhạc cụ hiếm có, như sáo ocarina, đàn môi, đàn ukulele. Jay Kroc nhận nhiệm vụ hát và đàn piano để thu hút khách. Jay Kroc còn đi bán rất nhiều thứ khác. Ông đã từng cung cấp cốc giấy cho một chuỗi nhà hàng bán đồ ăn. Năm 1930, vào một buổi trưa, Kroc có đứng quan sát lượng khách ra vào cửa hàng ăn mà mình đưa cốc giấy. Bất chợt phát hiện ra cơ hội vàng để phát triển công việc làm ăn cho cả hai bên. Những cửa hàng buôn bán tấp nập, luôn không đủ chỗ cho khách ngồi. Nếu dùng cốc giấy có nắp để đựng bia hoặc đồ uống khác, thì những vị khách không có chỗ ngồi vẫn có thể mua và mang đi được.
Croc này nỉ ông chủ của hàng làm theo ý tưởng của mình. Nhưng ông ta cứ lắc đầu từ chối, không phải anh đang điền chữ. Hay anh coi tôi là đồ điên? Khách của tôi ngồi uống một cốc bia tại quầy phải trả 15 xu. Nếu đựng vào cốc giấy mua về thì phải trả nhiều tiền hơn. Croc phân tích, bởi nếu làm như vậy, công việc làm ăn của ông sẽ ngày một phát triển. Ông hãy làm một chiếc quầy. Mọi người sẽ xếp hàng lần lượt. Ông cho đồ uống vào cốc giấy, đậy nắp lại, bỏ vào túi cùng với những đồ ăn khác cho họ mang về. Như vậy, ông sẽ bán được cho cả những khách không có chỗ để ngồi. Cuối cùng, ông chủ đồng ý sử dụng miễn phí cốc giấy do Croc cung cấp. Kết quả là, việc bán hàng cho khách mang về phát triển đúng như dự định. Không lâu sau, Croc đã thành lập được cửa hàng chuyên cung cấp cốc giấy. Có ông bố cho rằng, dù phải dạy trẻ một số cách kiếm tiền, nhưng cũng không nên dạy trẻ cách làm ăn quá sớm, vì như vậy rất dễ làm trẻ vùi đầu vào tiền. Tuy nhiên, quan niệm của người Do Thái lại hoàn toàn ngược lại. Trong gia đình người Do Thái, bọn trẻ không được chăm sóc và ăn uống miễn phí. Bất cứ cái gì cũng có giá của nó. Mỗi đứa trẻ đều phải học cách kiếm tiền. Như vậy mới có thể đạt được mọi thứ mình muốn. Người Do Thái từ xưa đến nay không cho rằng phải đủ tuổi mới được kiếm tiền. Họ luôn dạy trẻ cách kiếm tiền từ khi còn nhỏ. Vì thế, chúng phải học quan niệm kiếm tiền từ rất sớm. Việc trẻ đi làm chỉ là một chuyện hết sức bình thường. Ở Hoa Kỳ cũng xuất hiện những trường hợp như vậy. Bọn trẻ chưa đến tuổi đi học nhưng đã biết học cách làm ăn trước. Mục đích của việc làm này ngoài việc dạy trẻ làm thế nào để kiếm tiền, còn để trẻ nắm bắt được cách thức và trách nhiệm của người làm kinh doanh. Có rất nhiều người giàu có trên thế giới đều bắt đầu thực hành kiếm tiền từ khi còn ở độ tuổi nhi đồng. Buffett sinh ra đúng vào lúc gia đình lâm vào cảnh khó khăn. Cha ông Howard Buffett đầu tư cổ phiếu bị thua lỗ. Cuộc sống gia đình trở nên thiếu thốn. Năm Buffett 5 tuổi, ông bày một sạp hàng ở ngoài cửa của nhà mình và bán kẹo cho người đi đường. Sau này ông còn đi bắn trà chanh ở khu vực trung tâm thành phố. Năm 9 tuổi, Buffett cùng với bạn của mình là Russell đứng đến từng bình đựng nước soda tại các cửa hàng ở ga xe lửa. Hơn thế nữa, họ còn cùng nhau đi tìm hiểu thị trường xem soda liệu có phải là loại nước uống được yêu thích nhất hay không. Từ đó quyết định có nên kinh doanh mặt hàng này không. Nhận thấy thị trường nước uống soda có thể phát triển được, Buffett đã đến cửa hàng của ông nội mua những chai soda rồi đem ra chợ bán. Tiếp theo, năm 10 tuổi, mỗi sáng Buffett lại đi phát 500 tờ báo. Một tháng kiếm được 175 đô la Mỹ. Không tiêu xài phung phí, Buffett đã tích lũy tất cả số tiền có được để bắt đầu đầu tư cổ phiếu. Ông miệt mài tìm hiểu qua sách báo và các kênh thông tin về cách chơi cổ phiếu. Năm 14 tuổi, Buffett dành dụm được 1.200 đô la Mỹ rồi mua một khu nông trường rộng tại bang Nebraska. Sau đó cho thuê lại lấy lãi. Chính nhờ những kinh nghiệm thời trẻ mà ông đã xây dựng được cho mình những nền tảng vững chắc trong kinh doanh. Có người nói rằng, kiếm tiền là trò chơi thú vị nhất trên thế giới. Niềm ham mê trò chơi này đến từ sự bồi dưỡng kiến thức kinh doanh ngay trong gia đình. Hãy để trẻ học kiếm tiền trong những công việc nhỏ, nhưng không biến nó thành việc bắt buộc trong cuộc sống khi trẻ còn bé. Mục đích chủ yếu của nó là để bồi dưỡng và phát huy tố chất tiềm ẩn khả năng kinh doanh trong trẻ. Bằng cách tự mình trải nghiệm thực tiễn, cộng với sự hướng dẫn của người bổ, sẽ xây dựng được những kiến thức đúng đắn trong việc kiếm tiền của trẻ sau này. Lấy tiền thu nhập từ việc làm ăn nhỏ để bổ sung thêm khoản tiền tiêu vặt, còn có thể rèn luyện cho trẻ thói quen trì hoãn sự hưởng thụ, đồng thời bồi dưỡng năng lực làm việc khi thực hiện những mục tiêu đã định. Tuy nhiên, lợi ích từ việc buôn bán kiếm tiền không chỉ dừng lại ở đó. Khi bán hàng trên phố, công việc đòi hỏi phải có sự giao lưu. Khi trò chuyện với khách hàng, trẻ sẽ được trải nghiệm khả năng thuyết phục và tạo sự tin tưởng cho khách. Ăn cơm đã, rồi mình lại đi kiếm tiền. Cứ gần tối, cô bé Ngọc 10 tuổi lại tất bật chuẩn bị túi đồ ra chợ bán hàng. Gia đình cô bé không những không có điều kiện mà kinh tế còn rất khấm khá. Mẹ nói rằng, Ngọc coi việc ra chợ xem bản hàng như công việc làm ăn của mình vậy. Một mặt cô bé sẽ được trải nghiệm thực tiễn, mặt khác lại có thể giúp cô bé kiếm tiền bằng chính sức của mình. Trải một tấm vải thô và bày trên đó khoảng 10 viên đá ngọc. Lúc vắng khách sẽ lấy sách ra đọc, đó là toàn bộ công việc làm ăn của Ngọc. Mẹ cô bé nói,
Cách Ngọc bày hàng bản là do mấy tháng trước cả gia đình đã cũng bàn bạc để Ngọc lãm, vì kiếm tiền không phải là chuyện dễ dàng. Bày bản hàng cũng là một cách để rèn luyện. Bày hàng cũng cần phải tính toán. Phải xếp đẹp thì người ta mới mua. Đó là cách Ngọc nói về công việc làm ăn của mình. Người ta đi bộ qua, mình mời vào xem hàng. Đầu tiên cháu sẽ nói giá cả trước, xem khách hàng có muốn mua không, rồi mới hạ giá. Nếu họ trả giá thấp quá, cháu sẽ không bán. Tất cả mọi việc mua bán đều do con bé tự tính, vì đó là công việc của nó mà. Bố Ngọc rất ủng hộ việc làm của con gái. Sau một thời gian tập luyện, cô bé đã kiểm soát được gần như toàn bộ công việc, không cần bố ngồi phía sau chỉ bảo nữa. Mỗi đứa trẻ luôn có một sở thích khác nhau, cộng với năng khiếu bẩm sinh vốn có. Cha mẹ thông qua cách quan sát tư duy và hành vi thói quen của trẻ, sẽ có thể giúp trẻ khai thác và phát huy sở trường kinh doanh kiếm tiền. Nếu muốn để cho trẻ tự kinh doanh, nhất là khi bố và con đã quyết định đầu tư vào một việc nào đó, các ông bố nên dẫn trẻ đi tham khảo thị trường, giúp trẻ tìm hiểu một số kiến thức liên quan và những nội dung cần thiết, hướng dẫn trẻ cách làm các công việc cụ thể. Trong quá trình tham gia kinh doanh, trẻ sẽ được mở mang tầm nhìn, có thể từ đó mở rộng thêm nhiều cơ hội phát triển khác. Đối với trẻ, không có gì quan trọng hơn cảm giác phấn khởi, hoan hỉ khi hoàn thành xong một việc gì đó do chính mình làm. Trong quá trình làm ông chủ, trẻ phải tự mình quản lý tiền bạc, tự mình đề ra các phương án kinh doanh. Đây cũng là những bước đầu tiên giúp trẻ độc lập tạo dựng sự nghiệp cho mình trong tương lai. Kinh doanh kiếm tiền là một loại năng lực của trẻ. Kinh doanh là hoạt động thực tiễn tốt nhất. Quá trình kinh doanh giúp trẻ rèn luyện và nâng cao khả năng giao tiếp. Cha mẹ hãy làm tốt vai trò quân sự cho trẻ. Phần 3. Dùng tiền để ra tiền. Hãy để tiền làm việc cho con người. Đây chính là trí tuệ cao nhất trong đời người. Nếu bạn có đủ năng lực và trí tuệ để làm như vậy, khả năng tài chính của bạn sẽ giống như quả cầu tuyết, càng lăn càng lớn. Nhưng để có khả năng như vậy, bạn cần phải được bồi dưỡng và rèn luyện từ khi còn nhỏ. Trang bị cho trẻ một cuốn sổ ghi chép. Người đầu tiên trên thế giới có tài sản lên đến 1 tỷ đô la Mỹ chính là Rockefeller. Dù giàu có như vậy nhưng yêu cầu của ông đối với con cháu nghiêm khắc hơn những người bình thường, nhất là trong vấn đề tiền bạc. Tiền tiêu vặt mà ông cho bọn trẻ khá ít ỏi. Tiêu chuẩn ban đầu là mỗi tuần chỉ được $1.50. Không chỉ vậy, ông còn yêu cầu các con ghi rõ việc chi tiêu hàng ngày vào một quyển sổ. Cứ đến cuối tuần lĩnh tiền tiêu vặt, bọn trẻ sẽ phải đưa sổ cho ông kiểm tra trước. Nếu ghi chép rõ ràng và chi tiêu chính đáng, thì tuần sau sẽ được cho thêm 10 xu. Ngược lại, nếu không rành mạch các khoản chi tiêu, thì sẽ giảm 10 xu coi như tiền phạt. Thông qua cách làm này, Rockefeller đã giúp các con ông xây dựng thói quen chi tiêu có kế hoạch, không hoang phí, học được cách tính toán cẩn thận và bản lĩnh của người làm tài chính. Khi trẻ có thể bắt đầu tự mình sử dụng tiền tiêu vặt, nguy cơ tài chính sẽ là một trong những vấn đề gây phiền phức cho trẻ. Hiện tượng thường gặp nhất là tiền tiêu vặt cha mẹ cho có thể tiêu thêm được 2 ngày nhưng trẻ đã tiêu hết sạch. Trẻ cứng đầu sẽ không ngần ngại hỏi xin cha mẹ liền. Nhưng nếu cảm thấy xấu hổ, trẻ sẽ buộc phải kìm hãm lại bản thân, chịu khó chờ đến ngày lĩnh tiền tiêu vặt lần sau. Việc xảy ra trường hợp như trên, nguyên nhân chủ yếu là do trẻ chưa có thói quen chi tiêu một cách có kế hoạch. Cho nên, chỉ cần trong túi có tiền, là chúng sẽ không khống chế được dục vọng của bản thân, mua sắm phung phí, chi tiêu quá đà. Người cha giàu Robert Kiyosaki có viết trong cuốn sách Cha giàu, Cha nghèo của mình thế này, có đôi lúc, để thay đổi 1 ounce kiến thức phải cần đến 1 tấn phương pháp giáo dục. Có khi hàng vạn điều mà các ông bố ra sức dạy dỗ cũng không bằng một lần trẻ tự mình trải nghiệm. Cho nên, phải để trẻ nắm bắt được những kiến thức liên quan đến đầu tư và cách kiếm tiền. Quan trọng là đầu tiên phải tạo cho trẻ cơ hội vận dụng tiền một cách độc lập, để trẻ tự hiểu tiền lưu thông như thế nào. Cha mẹ luôn chỉ bảo đối với những vấn đề liên quan. Một mặt giúp trẻ hiểu sâu hơn về kiến thức tài chính, mặt khác nói cho trẻ biết quy luật vận hành của đồng tiền. Thông qua hình thức ghi chép, hướng dẫn trẻ cách dùng tiền hợp lý. Đó mới là bước đầu tiên để lấy tiền đẻ ra tiền. Cậu con trai của chị Hà vừa mới lên lớp 3. Tiền tiêu vặt tháng nào cũng bị vượt quá chỉ tiêu. Đối với những người bình thường,
Khoản tiền tiêu vặt của con cái không phải là một chuyện nhỏ. Sau một lần thương lượng, chị Hà và con cùng đạt đến thỏa thuận, tiền tiêu vặt mỗi tháng sẽ không thay đổi. Nếu con mua đồ ăn vặt hay sách vở học tập còn thừa, có thể gom lại để dành sau này mua những thứ mình muốn. Nhưng mỗi lần mua cần ghi rõ lại từng mục thật chi tiết. Cậu bé bỗng cảm thấy như mình được tự quyết định khoản tiền tiêu vặt, nên rất hào hứng nói, bố mẹ thật tuyệt. Nhưng chẳng bao lâu, chỉ 2 tuần sau, cậu bé lại tỏ ra dầu dĩ. Chị Hà hỏi, có chuyện gì thế? Con trai. Mẹ ơi, con hết tiền rồi. Cậu bé ngậm ngùi nói. Nhiều tiền như vậy mà đã hết rồi sao? Chị Hà cố tỏ vẻ kinh ngạc. Đưa cho mẹ xem quyển sổ chi tiêu của con. Cậu bé chạy đi lấy sổ rồi đưa cho chị Hà. Đầu cúi gằm xuống. Sau khi xem tỉ mỉ từng trang viết trong cuốn sổ, chị Hà nói, con trai của mẹ biết tiêu tiền rồi đấy. Viết sổ rất rõ ràng. Mặt cậu bé đỏ bừng xấu hổ. Nói lý nhí, nhưng con chỉ toàn mua đồ chơi và ăn vặt BDG, ABN, Eomelden, Best Drive mẹ ơi. Con xin lỗi. Do có sự thỏa thuận từ trước, cậu bé đã xin lỗi mẹ. Nhưng để biểu dương việc ghi chép cẩn thận của con trai, chị Hà vẫn phá lệ cho cậu bé tiền mua đồ dùng học tập. Chị cũng nói, sẽ không có lần thứ hai như vậy đâu đấy. Cậu bé tươi cười cảm ơn mẹ. Tháng sau, cậu bé chủ động đưa cho chị Hà xem quyển sổ. Nói vẻ tự hào, mẹ hãy kiểm tra đi. Chị Hà thấy rằng, các mục ghi trong sổ đều rất rõ ràng. Hơn nữa ngoài việc chi tiêu mua sách vở, bút, thước thì không thấy nhiều các khoản chi linh tinh, nên đến cuối tuần đã để dành ra được một chút tiền. Trong quá trình giáo dục tài chính, rất nhiều cha mẹ luôn yêu cầu con cái phải tiết kiệm. Thực chất, phương thức giáo dục này đã trở nên lạc hậu. Khoản tiền tiêu vặt của trẻ càng ngày càng tăng, nên việc chi tiêu phung phí càng trở nên phổ biến. Thay bằng việc cắt giảm tiền chu cấp để khống chế việc chi tiêu của trẻ, thì cha mẹ hãy dạy trẻ học cách tiêu tiền bằng phương pháp ghi chép lại thật rõ ràng. Hãy chuẩn bị cho trẻ một cuốn sổ, ghi chép lại việc chi tiêu hàng ngày. Đây không phải là cách quản lý đơn thuần, mà là một công cụ để giáo dục tài chính. Hãy để trẻ học nó trong quá trình tiếp xúc với tiền. Làm thế nào để trẻ tự mình giám sát một cách hợp lý? Hướng dẫn trẻ cách ghi chép tỉ mỉ, rõ ràng từng danh mục, đến cuối đợt tổng kết lại một lượt. Việc làm này sẽ giúp trẻ học được cách tính toán có kế hoạch, chi tiêu vừa phải, từ đó hình thành thói quen tốt trong quản lý tài chính. Một điều cần chú ý là, cuối đợt tổng kết, các ông bố hãy ngồi tính toán, kiểm tra lại cùng con cái. Nếu trẻ làm tốt, hãy tuyên dương khen ngợi để chúng có thêm hứng khởi. Nếu làm chưa tốt, cần kịp thời điều chỉnh lại, cân nhắc cách làm để đưa ra biện pháp tốt hơn cho lần sau. Nhưng tuyệt đối không nên dùng thái độ quá nghiêm khắc, nói những lời phê bình quá khắt khe khi nhận xét về khuyết điểm của trẻ. Dưới sự hướng dẫn của bố, trẻ từ nhỏ có thể hình thành được thói quen ghi chép tỉ mỉ, dần dần học được cách tiêu tiền có hiệu quả hơn. Trường học của con gái anh Quang có rất nhiều đứa trẻ con nhà giàu, tiêu tiền đến mức đáng sợ. Mặc dù con gái anh Quang từ nhỏ đã có thói quen tiết kiệm, nhưng không thể tránh khỏi ảnh hưởng của những bạn học. Khi phát hiện thấy con gái có dấu hiệu tiêu xài lung tung, anh Quang đã nghĩ đến thói quen ghi chép việc chi tiêu của mình. Thế là anh và vợ bàn với nhau, cố ý để cuốn sổ ghi chép trên bàn học của con gái. Sau vài lần, cô con gái bắt đầu cảm thấy tò mò về cuốn sổ, liền dở ra xem. Thấy đến lúc có thể nói chuyện được với con, anh Quang giới thiệu tỉ mỉ cho con gái biết tình hình chi tiêu trong nhà. Cô con gái vừa nắm bắt được điều kiện kinh tế của gia đình, vừa ý thức được ý nghĩa của việc ghi chép. Cuối cùng cũng muốn làm một cuốn sổ theo dõi thu chi của cá nhân mình. Anh Quang nhiệt tình hướng dẫn cho con gái thói quen ghi chép. Sau 1 tháng, cô bé phát hiện ra rằng số tiền tiết kiệm được đã đủ mua một chiếc quần mới. Bèn nói với mẹ, bắt đầu từ tháng sau, con sẽ không ăn quà vặt nữa mà dành tiền để mua thêm một chiếc quần mới. Trước khi dạy trẻ cách ghi chép, có thể chuẩn bị cho trẻ một khoản tiền cố định. Bất kể là cho trẻ tiêu một mình hay dẫn trẻ đi mua đồ, bố mẹ và trẻ đều phải ghi chép lại đầy đủ. Đợi đến khi trẻ hình thành thói quen, hãy giao toàn bộ việc theo dõi chi tiêu cho trẻ tự quản lý. Điều cha mẹ cần làm chỉ là kiểm tra định kỳ hàng tháng.
Nếu các ông bố cảm thấy việc ghi chép lại quá phức tạp đối với trẻ, thì có thể tự tay viết vào sổ, phân rõ thành 3 mục: thu nhập, khoản chi, tổng kết. Ở phần thu nhập, để trẻ ghi rõ khoản tiền có được, cho dù đó là tiền tiêu vặt cha mẹ cho, hay tiền kiếm được từ việc làm thêm. Nhớ phải ghi cả thời gian và nguồn gốc có được số tiền đó. Nếu có thể, hãy hướng dẫn trẻ ghi những mục tiêu dự định với số tiền đó để dễ kiểm soát mục đích và ham muốn. Mỗi một đồng trẻ tiêu cũng phải ghi lại đầy đủ cả thời gian và mục đích trong mục khoản chi. Sau này khi tổng kết, hãy giúp trẻ phân tích tài chính. Sau khi giúp trẻ làm cuốn sổ theo dõi chi tiêu, cần phải chỉ rõ ngày tổng kết định kỳ, thông thường lấy ngày cuối tháng lãi chuẩn. Đến lúc tổng kết lại, các ông bố nên cùng trẻ thảo luận, đánh giá tình hình chi tiêu trong tháng, duy trì định mức hoặc tìm biện pháp khắc phục. Thông qua việc theo dõi chi tiêu, có thể giúp trẻ biết rõ tiền của mình tiêu vào mục đích gì, hết bao nhiêu, đâu là khoản chi không cần thiết. Sau khi hiểu được điều này, mới có thể lập ra mục tiêu, quyết định chính sách tài chính. Cuối cùng là yêu cầu trẻ chấp hành chính sách một cách nghiêm chỉnh. Có như vậy mới đạt được mục đích cuối cùng trong việc quản lý tài chính. Tất nhiên, trẻ vừa mới làm quen với việc theo dõi chi tiêu sẽ gặp một số khó khăn. Nhưng điều quan trọng là trẻ phải kiên nhẫn duy trì. Chỉ cần các ông bố hướng dẫn trẻ làm tốt những bước đầu tiên, việc tiết kiệm tiền sau này sẽ không còn là một việc khó. Theo dõi chi tiêu là bước đầu trong việc quản lý tài chính. Theo dõi chi tiêu có thể giúp tránh tiêu tiền lung tung. Mỗi một khoản thu chi đều phải ghi chép lại cẩn thận. Định kỳ tổng kết và phân tích tình hình mới có thể phát huy tác dụng của việc theo dõi chi tiêu. Học cách giữ tiền là bước đầu để kiếm tiền. Ở Singapore, quan niệm tiết kiệm và tích lũy là những đức tính đẹp luôn được mọi người đề cao hàng đầu. Nó được coi như việc quan trọng trong cuộc sống. Bất chấp mô hình kinh tế có biến đổi ra sao, thì truyền thống tiết kiệm vẫn được ca tụng và tuyên dương. Vì muốn truyền đạt lại truyền thống tốt đẹp này cho các thế hệ sau, mà Bộ Giáo dục và các ngân hàng ở Singapore mỗi năm đều cho triển khai cuộc vận động tiết kiệm trên quy mô toàn quốc. Đầu những năm 90 của thế kỷ trước, có hơn 53% các em trong trường trung, tiểu học ở Singapore tham gia cuộc vận động này. Trung bình mỗi học sinh có khoảng 1.144 đô la Singapore. Dưới sự hướng dẫn của gia đình, nhà trường và xã hội, có rất nhiều học sinh trở thành người yêu thích tiết kiệm. Đến một độ tuổi nhất định, các em sẽ bắt đầu có sự tự chủ trong tài chính, chấm dứt hẳn căn bệnh tiêu xài phung phí, thậm chí còn không sử dụng thẻ rút tiền để tiết kiệm. Khi trẻ trưởng thành đến một giai đoạn nào đó, những việc cần dùng đến tiền cũng dần dần tăng lên. Ví dụ, ăn uống, mua đồ dùng học tập. Hơn nữa, những mối quan hệ và hoạt động giao tiếp bên ngoài của các em cũng nhiều hơn, buộc các em phải dùng tiền nhiều hơn như mua sắm quần áo, quà sinh nhật tặng bạn, hay chú ý đến những mặt hàng đắt tiền. Có nhiều trường hợp trẻ thích tự mình làm chủ số tiền tiêu vặt, không muốn cha mẹ can dự vào. Vì thế mà yêu cầu đối với khoản tiền tiêu vặt càng ngày càng cao. Chính vì những điều đó mà cha mẹ trở nên thận trọng hơn đối với các khoản chi tiêu của con cái. Khi được hỏi nguyên nhân, thì chủ yếu là họ lo lắng con cái lớn rồi, bắt đầu có những cách nghĩ của riêng mình. Nếu cho nhiều tiền, có khi chúng lại đi làm những chuyện xấu. Hơn nữa, trong tương lai trẻ còn phải học lên đại học, cần phải chuẩn bị một khoản tiền ngay từ bây giờ. Vì vậy, kìm hãm chi tiêu của trẻ một chút cũng tốt hơn. Mâu thuẫn sẽ xảy ra vì bọn trẻ cũng có cách nghĩ riêng của chúng. Một cuộc điều tra cho thấy, đa số mọi trẻ em đều mong muốn cha mẹ chu cấp cho mình một khoản tiền tiêu vặt nhất định. Bọn trẻ còn bày tỏ rằng, thật mệt mỏi khi mỗi lần tiêu tiền, lại phải xem xét ý kiến của cha mẹ. Các bậc cha mẹ và con cái đều có cái lý riêng của mình. Không có sự đúng sai một cách tuyệt đối giữa hai quan điểm này. Thực chất, sau khi trẻ trưởng thành đến một độ tuổi nào đó, cha mẹ ngoài việc chu cấp một khoản tiền tiêu vặt cho trẻ tùy ý sử dụng, còn cần phải chú ý dạy trẻ học cách tiết kiệm. Khi trẻ gom nhặt từng đồng lại, chúng sẽ cảm nhận được tiền không phải là thứ dễ có được. Cũng lúc ấy giải thích cho trẻ hiểu được sự vất vả của cha mẹ khi phải kiếm tiền, sẽ làm trẻ nhận thức được việc tiết kiệm là cần thiết. Năm 1965, sau khi tốt nghiệp khoa kinh tế Đại học Waseda, Fujita,
người sáng lập ra hamburger MC Donald Nhật Bản, đồng thời cũng là nhà kinh tế học bắt đầu làm thêm tại công ty điện khí. Mấy năm sau, ông quyết định tạo dựng sự nghiệp riêng cho mình, đó là kinh doanh MC Donald. Nhưng so với số tiền vốn lên đến 750.000 đô la, thì số tiền 50.000 đô la do Fujita tích góp được không là gì. Huống hồ khi ấy ông chỉ là một lao động phổ thông bình thường. Để tích góp đủ vốn, mỗi tháng Fujita trích ra 1/3 số tiền lương để dành dụm. Trong quá trình để dành, có vô số lần phải đối mặt với vấn đề khẩn cấp cần dùng đến liền. Ông vẫn cố gắng chịu đựng, quyết không đụng đến số tiền tiết kiệm đó. Có những khi phải chi tiêu ngoài ý muốn, ông vẫn cố gắng tích góp. Ông cũng phải hỏi vay thêm tiền bạn bè để làm được mong muốn của mình. Động lực khiến Fujita thực hiện được việc này là do ngày đầu khi bước chân ra khỏi trường đại học, ông đã hạ quyết tâm trong 10 năm phải kiếm đủ 100.000 đô la. Sau đó dùng số tiền này để gây dựng sự nghiệp. Fujita thành khẩn bày tỏ mong muốn lập nghiệp của mình với Tổng Giám đốc Ngân hàng. Ông trình bày tỉ mỉ kế hoạch làm việc của mình và nhận được sự cảm thông, đồng ý đầu tư vô điều kiện của ngài Tổng Giám đốc. Về lý do ủng hộ Fujita, ngài Tổng Giám đốc nói rằng, năm nay tôi đã 58 tuổi. Nếu nói về tuổi thì tôi gấp đôi anh. Nói về thu nhập, mỗi tháng tôi kiếm gấp anh 30 lần. Nhưng đến tận ngày hôm nay, thì số tiền mà tôi tích góp được chẳng nhiều hơn anh là mấy. Chỉ riêng điểm này thôi, tôi đã không bằng anh. Tôi cho một người chăm chỉ như anh mượn tiền, thấy rất yên tâm. Đồng thời, tôi cũng dám đảm bảo rằng anh sẽ tạo ra kỳ tích. Làm tốt vào nhé, anh bạn trẻ. Sự hăng say tích góp của trẻ đa phần đều do cách nhìn nhận của trẻ đối với giá trị đồng tiền và sự nhận thức về số tiền có được. Nếu trẻ dùng số tiền tích góp để mua những gì mình thích, thì việc tiết kiệm sẽ càng trở nên có ý nghĩa. Ngược lại, nếu tiền tự nhiên mà đến dễ dàng, niềm hứng thú tiết kiệm sẽ không cao. Trong lúc chi tiêu sẽ không cần suy tính kỹ lưỡng, không cần nhắc tính toán. Do đó, cho trẻ tiền tiêu vặt cần hợp lý. Quan trọng hơn là để trẻ xây dựng được ý thức tiết kiệm. Đối với trẻ, nếu chúng có mục tiêu mua sắm cho bản thân, việc tiết kiệm tiền để mua sẽ càng có ý nghĩa. Các nhà kinh tế học khuyên rằng, động viên trẻ lập ra những mục tiêu ngắn hạn, để trẻ tích góp tiền bạc, 2 hay 3 tuần sau bỏ ra mua sắm đồ chơi, sách, truyện và đồ dùng học tập khi còn nhỏ. Sau này, hướng cho trẻ sang những mục tiêu lớn hơn. Tiết kiệm tiền được vài tháng hoặc có thể trong một năm mới đem ra thực hiện mục tiêu đã định. Áp dụng cách làm này là để trẻ cảm thấy khoảng cách giữa mục tiêu và việc thực hiện mục tiêu không phải là quá xa. Dồn sự chú ý của trẻ vào mục tiêu đặt ra, chứ không nên đổ vào việc mua sắm linh tinh. Trong quá trình tiết kiệm tiền, bài học mà trẻ cần phải nắm được chính là có trách nhiệm đối với khoản chi tiêu của mình. Tất nhiên, để trẻ tiết kiệm tiền, tức là muốn trẻ hiểu làm thế nào để chịu trách nhiệm với khoản chi tiêu của mình, đưa ra cách xử lý với các nhu cầu ngày càng nhiều của mình, đi sâu vào khái niệm tài chính. Đó mới là điều các ông bố cần giáo dục cho trẻ. Matsuhisa Fujita là một người Do Thái. Ông đã viết một cuốn sách về kinh doanh tại Nhật Bản, trong đó có đưa ra một cách tiết kiệm tiền hiệu quả. Mặc dù một người Nhật bình thường, việc sở hữu 100 triệu yên Nhật là điều rất khó. Nhưng Fujita chỉ ra rằng, trong 10 năm đầu, chỉ cần mỗi tháng dành dụm được 50.000 yên. Sau đó mỗi tháng là 100.000 yên cho 5 năm tiếp. Cuối cùng là mỗi tháng 150.000 yên cho 15 năm sau nữa. Cộng tất cả lại, sau 30 năm bạn đã có 100 triệu yên rồi. Nếu muốn trở thành người giàu có, hoàn toàn không phải do vận may hay trí tuệ siêu phàm gì. Chỉ cần biết chịu đựng vất vả, kìm hãm chi tiêu, ai cũng có thể kiếm được 100 triệu yên một cách thật đơn giản. Nếu xét từ góc độ kiếm tiền, cách làm mà Fujita đưa ra cũng không chính xác. Nhưng điều quan trọng chính là thông qua việc tiết kiệm tiền, sẽ biết tiết chế ham muốn, xây dựng niềm tin dẫn đến thành công. Đối với những trẻ còn nhỏ tuổi, rất khó để chúng hiểu được ý nghĩa sâu xa của việc tiết kiệm. Nhưng các ông bố có thể hướng dẫn trẻ tìm hiểu, kiếm tiền không chỉ nhằm đáp ứng nhu cầu trong cuộc sống, mà còn là để đối phó với những việc bất ngờ ập đến, những rủi ro kinh tế trong tương lai. Quan trọng hơn là, để chuẩn bị cho những kế hoạch đầu tư sau này, hãy để tiền biến thành tiền.
Khi trẻ hiểu rõ được sự quan trọng của tiền bạc trong cuộc sống hiện tại, trong đầu trẻ sẽ tự nhiên hình thành ý nghĩ càng có nhiều tiền là tốt. Lúc đó, bố hãy cho trẻ hiểu tầm quan trọng của việc tiết kiệm từng đồng từng hào. Điều này có tác dụng hỗ trợ bồi dưỡng quan niệm tiền bạc đúng đắn cho trẻ. Trong cuộc sống hiện nay, tiết kiệm tiền là biện pháp khắc phục cảnh nghèo đói, cũng là phương pháp thực tế nhất giúp con người tăng thêm tự tin trong lĩnh vực tài chính. Các ông bố cần nói với trẻ rằng tiết kiệm cũng quan trọng như kiếm tiền, mà nguyên tắc của tiết kiệm lại vô cùng đơn giản: hy sinh hiện tại vì tương lai. Giảm thiểu những khoản chi không cần thiết, tiết kiệm những đồng không nhất thiết phải tiêu, tăng vốn tích trữ cho tương lai. Tiết kiệm là một đức tính tốt. Tiết kiệm giúp chi tiêu có khoa học. Vận dụng những mục tiêu thích hợp để giúp trẻ tiết kiệm. Tiết kiệm là để đạt được nhiều cơ hội kiếm tiền. Giúp trẻ lập kế hoạch tiết kiệm. Ngày xưa, có một ông vua rất thích chơi cờ vây. Để thưởng cho người sáng tạo ra trò chơi này, quốc vương tuyên bố sẽ đáp ứng một yêu cầu của người đó. Người phát minh ra trò chơi nói rằng, nguyện vọng của tôi rất đơn giản. Chỉ cần nước đi đầu tiên trên bàn cờ đặt 1 hạt gạo, nước đi thứ 2 thêm 2 hạt gạo, nước đi thứ 3 thêm 4 hạt gạo. Trung bình cứ mỗi bước đi lại gấp đôi số gạo của bước trước, đến khi nào lấp đầy bàn cờ mới thôi. Quốc vương không cần suy nghĩ, vội gật đầu đồng ý, mang bàn cờ lại đây. Hãy để cho tất cả mọi người cũng chứng kiến giao ước của chúng ta. Thế là người phát minh đặt hạt gạo lên nước đi đầu tiên. Cứ mỗi một nước lại tăng gấp đôi số gạo. Khi mới bắt đầu trò chơi, tất cả mọi người còn cười nhạo, tỏ ý chê bai. Nhưng số gạo trên bàn càng ngày càng nhiều. Tiếng cười cũng dần dần tắt đi. Bắt đầu xuất hiện những tiếng ở kinh ngạc. Hóa ra là nắm gạo nhỏ đã biến thành đống gạo nhỏ. Rồi đống gạo nhỏ chẳng mấy chốc trở thành bao gạo nhỏ. Rồi bao gạo vừa và bao gạo lớn. Sau khi nhận thấy mình đã mắc sai lầm, quốc vương lập tức ra lệnh dừng trò chơi. Người phát minh mỉm cười và hủy bỏ phần thưởng ban đầu. Xin vua ban cho một mảnh đất trồng trọt và trang viên ở quê. Đợi người đó đi khỏi, quốc vương cho gọi người đến và tính toán thì mới hay rằng, nếu tiếp tục trò chơi, thì toàn bộ số thóc cho cả nước trong vòng mấy chục năm sẽ rơi vào tay người phát minh trò chơi cờ vây. Đáp án của trò chơi đã khiến quốc vương cùng sợ hãi và lo lắng. Tích lũy của cải mang lại thành quả tốt đẹp. Giống như câu chuyện về ngài quốc vương kia. Mới đầu ông chỉ cho rằng đó là một hạt gạo nhỏ bé. Nhưng khi tích góp lại, thì thật không ngờ nó khiến ông mất toàn bộ số thóc gạo của đất nước. Trong cuộc sống cũng như vậy. Rất nhiều người biết câu tích tiểu thành đại. Nhưng thực sự để làm được điều đó, lại là chuyện không hề nhỏ. Thói quen có một ma lực rất lớn. Hành động đơn giản làm đi làm lại. Câu nói đơn giản nói đi nói lại. Tất cả đều trở thành thói quen. Trong quá trình giáo dục tài chính cho trẻ, nếu muốn nâng cao khả năng tài chính, có cuộc sống sung túc, giúp trẻ thực hiện sự tự chủ trong quản lý tài chính, thì điều quan trọng nhất chính là bồi dưỡng cho trẻ thói quen tiết kiệm. Tận dụng thời gian dài tích lũy tiền mặt. Như vậy mới có thể tạo ra nhiều của cải cho trẻ sau này. Năm mới qua đi, hai vợ chồng anh Dương cảm thấy vô cùng đau đầu với tiền mừng tuổi của con. Nguyên nhân là dịp Tết vừa rồi. Cậu con trai đang học tiểu học vừa bước sang tuổi thứ 8. Mỗi lần đến nhà ai chúc Tết lại được mừng lì xì. Trong đó ông bà nội ngoại mừng cho cậu bé nhiều nhất. Các cô chú họ hàng mừng cũng không kém. Lại thêm khoản mừng từ bạn bè đồng nghiệp của bố mẹ. Tổng cộng phải 5 triệu đồng. Thu Thi tin quốc Ian Prin ở Plinenipot đi để thấy số tiền mừng tuổi của con nhiều như vậy. Vợ chồng anh Dương không biết phải làm sao. Nếu đưa con giữ thì sợ cậu bé tiêu lung tung. Nếu thay con quản lý thì lại không biết nói thế nào. Thực ra, có không ít phụ huynh gặp trường hợp giống như anh Dương. Làm cách nào để giúp con quản lý số tiền đó đã trở thành vấn đề khó khăn của các ông bố bà mẹ. Khả năng quản lý tài chính của trẻ còn kém, chưa thể tự kiểm soát. Nếu đưa toàn bộ số tiền cho trẻ tự ý chi tiêu, sẽ không chỉ đem lại những ảnh hưởng không tốt, mà còn giúp trẻ hình thành thói một xấu. Nếu để bố mẹ sung công quỹ số tiền của trẻ, sẽ khiến trẻ mất lòng tin vào người lớn, thậm chí còn làm mất cơ hội để bồi dưỡng tính tự lập về tài chính cho chúng. Vì vậy, hãy giúp trẻ lập ra kế hoạch tiết kiệm. Đây chính là cơ hội tốt nhất để các ông bố dạy trẻ cách đầu tư tài chính bằng chính số tiền của trẻ.
phải giúp trẻ xác định kế hoạch tích lũy tài sản. Việc đầu tiên cần làm là tìm cho trẻ nguồn tiết kiệm. Ngoài ra, tiết kiệm phải là một hoạt động theo định kỳ. Như vậy mới có lợi cho việc hình thành thói quen tiết kiệm. Đối với trẻ, nguồn thu nhập chính hầu như là tiền tiêu vặt. Tiếp theo mới là tiền công làm thêm, giúp bố mẹ làm việc nhà, tiền mừng tuổi hoặc tiền mừng sinh nhật. Sau khi trẻ có một số tiền nhất định trong tay, các ông bố bắt đầu tiến hành hướng dẫn, cùng trẻ vạch kế hoạch tiết kiệm dài kỳ. Căn cứ vào tình hình chi tiêu của trẻ, chỉ ra những khoản chi không cần thiết, sau đó xác định rõ số tiền tiết kiệm hợp lý. Như vậy, mỗi đứa trẻ sau khi cầm tiền, ngoài chuyện để ra một phần đáp ứng nhu cầu cá nhân, phần còn lại nên tích góp, tránh việc để trẻ tiêu xài hoang phí vào những việc không cần thiết. Để giúp con trai xây dựng thói quen tiết kiệm, anh Dương đã nghĩ ra rất nhiều biện pháp, nhưng không biết phải lựa chọn cách nào mới là hợp lý. Cuối cùng, anh quyết định làm giống chế độ phát lương hưu của nước ngoài. Đó là mỗi lần con trai tiết kiệm 1 đồng, anh cũng sẽ bỏ vào 1 đồng. Như vậy khoản tiết kiệm của cậu bé sẽ tăng gấp đôi. Đồng thời, anh Dương còn đưa ra thỏa thuận với con rằng cứ cuối năm sẽ tiến hành tổng kết số tiền tiết kiệm. Nếu đạt đến một khoản tiền nhất định nào đó, sẽ được thưởng thêm một khoản tiền mặt. Tiền tiết kiệm càng nhiều, phần thưởng càng lớn. Ví dụ, mỗi năm cậu bé dành dụm được 500.000 đồng, sẽ được thưởng 100.000 đồng. Nếu để ra được 1 triệu đồng, được thưởng 200.000 đồng. Lựa chọn biện pháp thích hợp để thúc đẩy tính tiết kiệm của trẻ. Đối với những trẻ còn nhỏ tuổi, việc tìm ra hình thức tiết kiệm cũng là phần vô cùng quan trọng. Để giúp trẻ thực hiện kế hoạch tiết kiệm, các ông bố có thể chuẩn bị cho trẻ 3 hộp tiết kiệm. Trong cuộc sống hàng ngày, trẻ có thể chia tiền, cho vào 3 hộp phân biệt khác nhau. Số tiền đựng trong hộp thứ nhất dùng để mua sắm những vật dụng hàng ngày, sách vở, đồ ăn. Tiền trong hộp thứ hai dùng để mua sắm những thứ đắt hơn, chẳng hạn như đồ chơi. Cuối cùng, số tiền đựng trong hộp thứ ba là tiền tiết kiệm không được tiêu. Dựa vào niềm đam mê và sở thích của trẻ, các ông bố có thể trang trí những tấm ảnh về món đồ chơi mà trẻ yêu thích lên trên hộp tiết kiệm tiền. Để mỗi khi trẻ bỏ tiền vào trong đó, sẽ trông thấy mục tiêu tiết kiệm và càng cảm thấy có động lực hơn. Vào năm 1999, thu nhập bình quân của các gia đình ở Mỹ là 7.500 đô la. Trong đó có 55% các bậc cha mẹ ở Mỹ chưa giao nộp phiếu thu chi thẻ tín dụng hàng tháng. Chỉ có 45% còn lại là tuân thủ kế hoạch. Cứ 8 gia đình lại có một trường hợp không có thói quen tiết kiệm. Vì thế mà khoản tiền dự trữ khi về hưu của họ chỉ là con số 0. Trong quá trình giúp trẻ xác lập kế hoạch tiết kiệm, vai trò của cha mẹ cũng rất quan trọng. Nếu hướng dẫn trẻ một cách đúng đắn, việc tiết kiệm của trẻ càng trở nên tích cực và lâu dài. Đương nhiên, kế hoạch tiết kiệm dành cho những mục tiêu khác nhau cũng cần được xem xét. Khi căn cứ vào mục tiêu để đưa ra kế hoạch tiết kiệm, hãy để trẻ tự mình lập kế hoạch. Tốt nhất là cha mẹ nên đứng bên cạnh quan sát, giao quyền xác định kế hoạch cho trẻ. Chỉ khi nào xảy ra sự không hợp lý, cha mẹ mới can dự vào. Nếu không rất dễ tạo cho trẻ kiểu tâm lý ỷ lại vào cha mẹ. Sau khi hoạch định xong, các ông bố phải tìm cách để giám sát tình hình của con, tiến hành kiểm tra định kỳ, rồi căn cứ vào tình hình thực tế mà đưa ra ý kiến. Khi theo dõi quá trình thực hiện kế hoạch của trẻ, cha mẹ cần có một số biện pháp nhất định, nhưng tuyệt đối không được gây áp lực cho chúng. Còn một điều quan trọng nữa là tất cả các phương án tiết kiệm nên để trẻ thực hành, chứ không ép buộc trẻ cho hết tiền vào hộp tiết kiệm hay gửi vào ngân hàng. Vì như vậy, trẻ không có cơ hội để trải nghiệm và tích lũy kinh nghiệm, mà còn có cảm giác tiền bị cắt xén, làm giảm tính tích cực của việc tích góp tài chính. Tài sản trong đời người đều do tích lũy và tiết kiệm mới có được. Bằng cách vạch ra những kế hoạch tiết kiệm, để trẻ biết quý trọng từng đồng tiền, từ đó bồi dưỡng nên những quan niệm tài chính đúng đắn trong trẻ. Kế hoạch tiết kiệm giúp nâng cao khả năng tự điều chỉnh tài chính. Kế hoạch tiết kiệm cần có nguồn đầu tư ổn định. Sử dụng các công cụ giúp ích cho việc tiết kiệm. Trao cho trẻ quyền thực hiện kế hoạch. Mở cho trẻ một là khoản cá nhân. Ở Anh, mở tài khoản tiết kiệm cho trẻ em là việc khá phổ biến. Có đến 1/3 số trẻ ở đây đã đem gửi tiền tiêu vặt và tiền làm thêm vào tài khoản tiết kiệm cá nhân.
Đại đa số các ngân hàng ở nước Anh đều có hình thức lập tài khoản cá nhân dành cho trẻ từ 7 đến 16 tuổi. Những tài khoản này chỉ cần một bảng Anh là có thể mở được. Bọn trẻ sẽ được chọn một cái tên mà mình yêu thích cho tài khoản của mình. Lãi suất cao nhất của hình thức này là 4%. Ngoài ra, còn có một loại tài khoản dành riêng cho trẻ từ 11 đến 15 tuổi, được gọi là tiền nhanh. Tài khoản này có ghi mã số vi tính. Người dùng được cấp một thẻ rút tiền ATM và một mã PIN, có thể sử dụng ở hầu hết các máy rút tiền ATM trên toàn quốc. Lấy danh nghĩa cá nhân của trẻ, đem các khoản tiền tiêu vặt, tiền mừng tuổi và tiền làm thêm, gửi vào tài khoản ngân hàng. Đây chính là bước đầu để trẻ nhận thức về tài chính, cũng là một trong những biện pháp giáo dục tài chính tốt nhất của các ông bố. Trong quá trình này, trẻ có thể học được kiến thức về tiền tệ, đặc biệt là những kiến thức liên quan đến nghiệp vụ ngân hàng. Trước khi mở tài khoản cho trẻ, các ông bố có thể tận dụng cơ hội dẫn trẻ đến ngân hàng tìm hiểu hình thức tiết kiệm, dạy cho trẻ một số kiến thức đơn giản. Ví dụ nhận biết tên các ngân hàng, hiểu thế nào là tài khoản, sổ tiết kiệm là gì, thẻ tín dụng dùng để làm gì. Sau khi trẻ bước đầu hiểu được những kiến thức thông dụng này, các ông bố hãy cùng trẻ đến ngân hàng để trẻ tự lấy tên và mở tài khoản cá nhân cho mình, hay cho phép trẻ làm thẻ tài chính. Mục đích của việc làm này là giúp trẻ nhận thức được số tiền bên trong thẻ tài chính không thể tùy tiện lấy ra được. Thứ nữa là để trẻ biết khái niệm liền có thể sinh ra tiền. Thông qua hình thức gửi tiết kiệm ngân hàng, có thể đạt được một khoản lãi suất nhất định. Tất cả điều này đều rất có lợi trong việc bồi dưỡng ý thức đầu tư tài chính cho trẻ. Ở Mỹ, độ tuổi giáo dục tài chính cho trẻ ngày càng có xu hướng giảm. Ở thành phố San Francisco, có hẳn một ngân hàng mở ra dành riêng cho thanh thiếu niên. Các em không ngừng nỗ lực làm thêm kiếm tiền, tích lũy gửi khoản thu nhập vào trong tài khoản cá nhân của mình. Tính đến hiện nay, ngân hàng này đã có hơn mấy chục nghìn tài khoản. Độ tuổi trung bình của khách hàng là 9 tuổi, trong đó lớn nhất là 22 tuổi. Ở Pháp, khi trẻ khoảng 10 tuổi, cha mẹ sẽ giúp con cái mở một tài khoản cá nhân ở ngân hàng, rồi gửi tiền tiết kiệm vào đó. Thông thường, không chỉ gửi vài chục hay vài trăm franc mà là mấy nghìn franc. Mục đích của việc mở tài khoản không phải để cung cấp cho trẻ tiền chi tiêu, cũng không phải để giúp trẻ học cách bảo vệ túi tiền, mà là vì một mục tiêu có quy mô tầm cỡ, dạy trẻ ngay khi còn nhỏ đã trở thành những nhà tài chính thông minh, sáng suốt và có khoa học. Sử dụng tài khoản độc lập không chỉ giúp trẻ thực hành cách chi tiêu hợp lý, mà còn có tác dụng bồi dưỡng thói quen tiết kiệm, giống như lúc cần tiêu thì phải tiêu, lúc cần tiết kiệm phải tiết kiệm. Trong quá trình này, các ông bố có thể cùng trẻ tham khảo ý kiến và bảo lưu số dư thấp trong tài khoản. Sau đó cũng đặt ra kỳ hạn tiết kiệm trong thời gian tới và những việc dự định chi tiêu, dần dần hình thành thói quen tiết kiệm cho trẻ. Tất nhiên, để trẻ có một tài khoản tại ngân hàng và muốn phát huy tác dụng của nó, giúp trẻ học được những quan niệm tài chính, thì vai trò giám sát của người cha là rất quan trọng. Đối với những trẻ ở độ tuổi chưa thành niên, nếu các ông bố quá tin tưởng không hay hỏi han về tài khoản cá nhân của trẻ, đứa trẻ sẽ nhanh chóng rơi vào trường hợp tiêu tiền phóng túng, hoang phí. Hoặc ngược lại, thì đứa trẻ chỉ biết giữ số tiền trong tài khoản, không muốn bỏ ra một đồng nào để chi tiêu. Trong việc bồi dưỡng ý thức tiết kiệm cho trẻ, những ngân hàng có vốn đầu tư nước ngoài đã cho phép mở tài khoản cá nhân dành riêng cho trẻ em. Ví dụ, Ngân hàng Mỹ triển khai hoạt động ngân hàng mini để giúp khách hàng bồi dưỡng thói quen tiết kiệm cho trẻ. Chỉ cần trẻ mở một tài khoản tại ngân hàng, trong 5 tháng liên tiếp mỗi tháng gửi vào một số tiền nhất định, sẽ được nhận một tấm bằng chứng nhận siêu nhân nhĩ và được tham gia vào vở kịch nối tài chính, do chính các bạn nhỏ tuổi từ 8 đến 12 đảm nhận. Qua tìm hiểu, các kiểu tài khoản này mở ra dành riêng cho các em dưới 18 tuổi. Trong đó Ngân hàng Đông Á chỉ dành cho trẻ dưới 16 tuổi. Các ngân hàng này còn tặng sách, tranh ảnh về tài chính, nhằm bồi dưỡng kiến thức về tài chính cho trẻ. Mặc dù những tài khoản này đều lấy tên trẻ để thực hiện giao dịch, nhưng trẻ đã được biết các kỹ năng cơ bản về tài khoản ngân hàng. Thậm chí còn đưa ra một số nghiệp vụ đặc thù dành riêng cho trẻ, như tiết kiệm nhiều được tặng thẻ siêu nhân, thẻ giảm giá khi mua đồ chơi. Đối với loại thẻ tài chính mà trẻ sử dụng, các bậc phụ huynh cũng có thể tiến hành giám sát, theo dõi tình hình,
Khi giúp trẻ mở tài khoản riêng, tốt nhất nên chọn một ngày có ý nghĩa đặc biệt với trẻ. Có thể là ngày sinh nhật của trẻ, ngày lễ, hoặc ngày sinh nhật của bố mẹ, ngày kỷ niệm lễ cưới. Điều này có tác dụng giúp trẻ trân trọng hơn đối với khoản tiết kiệm đầu tiên trong đời. Khi đến ngân hàng, các ông bố không nên vội vàng làm hết mọi chuyện. Hãy cho trẻ cơ hội tự trải nghiệm. Chỉ cho trẻ biết đâu là quầy gửi tiền, đâu là nơi xin giấy đăng ký mở tài khoản. Sau khi trẻ lấy được giấy, việc của bố là hướng dẫn trẻ cách điền thông tin cần thiết thật chính xác. Khi hoàn thành xong, hãy cùng trẻ đến quầy đăng ký để làm thủ tục. Lúc ký tên xác nhận, trẻ sẽ cảm thấy có chút hồi hộp, vì đây là một trong những dấu hiệu chứng minh sự trưởng thành của trẻ. Lúc này, bố nên tiến hành giáo dục tài chính cho trẻ. Trẻ sẽ bị thu hút và dồn sự chú ý vào nó hơn. Sau khi lập xong tài khoản, phải đảm bảo rằng trẻ cất giữ sổ tiết kiệm, thẻ tài chính ở nơi an toàn. Nếu ngân hàng có gửi giấy thông báo định kỳ, hãy thông báo cho trẻ biết, rồi cùng trẻ phân tích tình hình biến động của lãi suất và tỷ giá tiền tệ. Một vấn đề cần để trẻ hiểu rõ chính là số tiền có trong tài khoản của trẻ sẽ hưởng bao nhiêu phần trăm lãi suất. Như vậy trẻ mới hình dung rõ hình thức lấy tiền đẻ ra tiền. Có những ông bố mặc dù mở tài khoản riêng cho trẻ, song thực chất lại lấy tên mình đứng ra giao dịch. Sau này, trẻ sẽ cảm thấy khó hiểu về tài khoản cá nhân của mình. Không rõ có bao nhiêu, đã tiêu bao nhiêu, được cộng thêm bao nhiêu lãi suất. Ngoài ra, có những ông bố dùng tên trẻ mở tài khoản, nhưng toàn bộ thông tin tài khoản, số tiết kiệm và thẻ tài chính đều do mình nắm giữ. Mặc dù việc này không hoàn toàn là xấu, nhưng nếu đã lập tài khoản riêng cho trẻ, tốt nhất nên để trẻ tự quản lý và trải nghiệm cơ hội tìm hiểu thực tế. Như vậy trẻ mới không gặp khó khăn với những vấn đề tài chính trong tương lai. Có rất nhiều ngân hàng khi phân tích về tính quan trọng của tài chính, đã chỉ ra rằng nếu trẻ tiếp xúc với tài khoản ngân hàng càng sớm, sau này khi lớn lên sẽ càng biết kiếm tiền. Trong xã hội hiện nay, kiếm tiền cũng là một khả năng sinh tồn của con người. Lập cho trẻ một tài khoản riêng ở ngân hàng là một trong những bước giúp trẻ tồn tại. Gửi tiền vào tài khoản cá nhân là bước đầu tiên xây dựng tài chính cho bản thân. Trước khi mở tài khoản cần tìm hiểu kiến thức cơ bản về ngân hàng. Hãy cho trẻ cơ hội được tự mình làm thủ tục đăng ký mở tài khoản. Học cách phân tích tình hình biến động của tiền tệ và lãi suất ngân hàng. Dạy trẻ hiểu thế nào là đầu tư. Có rất nhiều người than vãn rằng tại sao mình chăm chỉ làm việc như vậy, mà cả đời vẫn cứ vất vả không yên. Kiếm tiền nhưng mãi chưa đủ để thực hiện mục tiêu kế hoạch ban đầu đặt ra. Thôi, thực ra, tất cả mọi người trên thế giới hầu hết đều dành cả đời phấn đấu xây dựng gia sản. Có người thành công, có người lại thất bại. Nguyên nhân chủ yếu ở chỗ, có thể ai cũng được học hành đầy đủ, nhưng những kiến thức liên quan đến tiền tệ thì thực sự không mấy ai nắm được. Rất nhiều người xung quanh chúng ta chỉ biết lao đầu vào kiếm tiền, chứ không bao giờ suy nghĩ xem làm cách nào để tiền làm việc thay cho chúng ta. Vì thế, đầu tư tài chính trên ý nghĩa nào đó chính là bài học quý giá nhất của đời người. Trách nhiệm của người cha là giáo dục trẻ kiếm tiền bằng cách nào và đầu tư ra sao. Gia đình ông Patrick Long sống tại bang Auer ở bờ biển Tây Bắc Hoa Kỳ. Năm 1993, cậu con trai Ian của ông đã đề nghị cha mẹ tặng cho mình một chiếc máy cắt cỏ nhân dịp sinh nhật lần thứ 12 sắp tới. Đề nghị của cậu bé khiến vợ chồng ông Patrick Long cảm thấy nghi ngờ. Mặc dù khó hiểu nhưng ông vẫn quyết định đáp ứng yêu cầu này. Sau khi có được máy cắt cỏ, cậu bé Ian bắt đầu công việc giúp đỡ hàng xóm thu dọn vườn nhà. Chỉ sau một mùa hè đã kiếm được $400. Khi thấy khoản thu nhập của con trai, ông Patrick Long đề nghị Ian hãy dùng số tiền đó để đầu tư tiếp. Ông còn chỉ dạy cho cậu bé rất nhiều kiến thức liên quan đến việc đầu tư. Sau khi hai cha con thương lượng xong, Ian đã quyết định mua cổ phiếu của công ty này. Từ đó trở đi, cậu bé bắt đầu có hứng thú với thị trường chứng khoán. Cậu còn đọc sách báo để phim hiểu thêm thông tin. Thật may mắn, Ian mua cổ phiếu của công ty Enki vào thời điểm tương đối thuận lợi. Chẳng bao lâu đã có lãi. Cậu em trai 9 tuổi của Ian trông thấy anh mình trong 10 ngày kiếm được hơn $80, cũng đem số tiền dành dụm của mình ra mua cổ phiếu. Cho đến giờ, số tiền đầu tư của hai anh em đã lên đến hơn 1.800.
Dạy trẻ từ nhỏ đề phòng lúc về giờ là quan điểm rất có giá trị của nhiều gia đình truyền thống. Nhưng số cha mẹ có thể nắm bắt được quan điểm này lại càng ngày càng ít. Vì thế, họ thường xuyên lo lắng về tương lai của con cái. Khi đứa trẻ được sinh ra, các ông bố đều tự trách mình là không thể giúp trẻ chuẩn bị nhà cửa, xe cộ, nhất là tiền bạc, để cả đời trẻ được hưởng cuộc sống không lo nghĩ. Thực chất cho cá không bằng cho cần câu cá. Dù các ông bố có thể dâng tặng con cái cả núi vàng núi bạc, cũng không bằng việc để trẻ hiểu thế nào là đầu tư. Bồi dưỡng quan niệm tài chính cho trẻ từ khi còn nhỏ. Đó mới là cách làm chân chính để trẻ có được cuộc sống tốt đẹp. Khi trẻ còn nhỏ, cha mẹ rất thích mua cho trẻ những con lợn đất đủ kiểu dáng, màu sắc. Đối với họ đó là bước đầu tiên để dạy trẻ về tài chính. Cha mẹ định kỳ cho trẻ tiền tiêu vặt. Lúc trẻ bỏ tiền vào trong lợn đất, tự nhiên chúng sẽ hình thành thói quen tiết kiệm. Cách làm này giúp trẻ ý thức được việc để dành, tích lũy tiền cho tương lai. Nhưng khi trẻ hiểu được ý nghĩa của việc tiết kiệm, có nghĩa là trẻ mới đi được bước đầu tiên trong việc giáo dục tài chính. Việc tiếp theo cha mẹ cần làm là dạy trẻ cách bảo lưu tiền, làm tăng thêm giá trị của số tiền. Các ông bố hãy dựa vào khả năng nhận thức của trẻ để đưa ra những hướng dẫn hợp lý. Laura Sud sống ở New York, Mỹ nói rằng, cậu con trai 13 tuổi của cô rất yêu thích món ăn ở MC Donald. Bất kể người nhà hay bạn bè rủ đến ăn ở những quán ăn ngon khác, cậu bé vẫn chỉ trung thành với MC Donald. Không chỉ bởi sức hấp dẫn của hamburger và khoai tây chiên ở đó, mà còn có một nguyên nhân khác nữa. Năm cậu bé 7 tuổi, mẹ đã mua cho cậu một số cổ phiếu của hệ thống cửa hàng ăn nhanh MC Donald để làm quà Giáng sinh. Từ đó về sau, năm nào cô cũng tặng như thế. Vì vậy mà số cổ phiếu cũng tăng dần theo mỗi năm. Hồi đầu, cậu con trai tỏ ra không hứng thú gì với món quà này lắm. Vì món quà cậu bé mong chờ là đôi giày đá bóng, nhưng không được đáp ứng. Thời gian sau, cộng với sự hướng dẫn của cha, cậu bé bắt đầu ý thức được thành ý của cha mẹ qua số cổ ý phiếu đó, làm cậu dần chú ý đến những kiến thức liên quan đến thị trường chứng khoán. Sau vài năm tích lũy, cậu bé đã có một vốn đầu tư đáng kể. Mỗi lần công ty MC Donald gửi báo cáo tài chính hàng năm, cậu bé đều chăm chú đọc tỉ mỉ từng thông tin. Cậu còn chú ý quan sát tình hình kinh doanh của cửa hàng MC Donald. Tâm lý chung của trẻ là có mới nấy cũ. Dù đồ chơi có đẹp và đắt tiền đến mấy, thì sự hứng thú của trẻ cũng sẽ giảm dần theo thời gian, và những đồ chơi này sẽ bị bỏ xó. Nhưng khi biến những món đồ chơi tầm thường thành những thứ có giá trị đầu tư lẫn bền, thì cái trẻ có được không chỉ là niềm vui trước mắt mà là một số tiền vốn sau này. Và tất nhiên còn có cả những kinh nghiệm tài chính đi kèm. Đồng tác giả cuốn Cha Giàu, Cha Nghèo Saul L. Lecter đã từng nói, đừng quá coi thường tài khoản của trẻ, vì nó cũng là một phần quan trọng trong tài chính gia đình. Do đó, phải dạy trẻ làm thế nào để tiết kiệm tiền tiêu vặt, làm thế nào để thực hiện các bước đầu tư cơ bản. Mặc dù quan niệm truyền thống không cho chúng ta dạy trẻ những vấn đề liên quan đến tiền, nhưng trong giáo dục tài chính cho trẻ, phần quan trọng nhất chính là dạy trẻ sử dụng thế nào với số tiền trong tay, để tương lai trẻ không bị đồng tiền thao túng, không trở thành người suốt ngày cắm đầu vào làm mà vẫn nghèo. Đối với việc giáo dục tài chính trên phương diện đầu tư, tất nhiên phải bắt đầu dạy trẻ càng sớm càng tốt. Người sáng lập ra ngân hàng New Jersey đã dạy cậu con trai độc nhất cách quản lý quỹ giáo dục đại học của gia đình từ năm 8 tuổi. Đến năm cậu bé 15 tuổi, người cha đột ngột qua đời. Nhưng may mắn là cha đã dạy cho tôi tất cả các nguyên tắc và quy luật. Cậu con trai nói vậy. Từ đó trở đi, cậu bé bắt đầu độc lập quản lý sự nghiệp tài chính gia đình. Làm thế nào để một đứa trẻ mười mấy tuổi hiểu về đầu tư? Điều đó cần một người cha có vốn kinh nghiệm phong phú mới có thể truyền dạy cho con mình. Bạn đừng nghĩ chơi điện tử là xấu. Thông qua trò chơi điện tử cũng là một phương pháp giáo dục không tệ chút nào. Dùng trò chơi để dạy cho trẻ hiểu cách đầu tư trong xã hội thực tế sẽ có hiệu quả và hứng thú hơn nhiều so với lý thuyết sức vở hay những lời nói suông. Industry Giant hay Rickman, tất cả những trò chơi tái dựng kinh tế hư cấu kiểu này đều có thể giúp trẻ hiểu về đầu tư. Trong trò chơi, trẻ không chỉ được mua bán cổ phiếu và bất động sản, mà còn được xây dựng một thế giới công nghiệp chân thực, thậm chí là kinh doanh các công ty của mình. Đối với những ông bố thiếu kinh nghiệm đầu tư,
Dẫn trẻ cũng đi mua những cuốn sách nói về đầu tư tài chính cũng là một lựa chọn khả quan. Thông qua hình thức này, các ông bố vừa có thể tự nâng cao kiến thức chuyên môn cho mình, vừa có thể dạy trẻ những phương pháp cơ bản nhất về đầu tư. Ngoài ra, tìm đọc thông tin trên Internet, theo dõi các chương trình đầu tư tài chính, tham gia các buổi thảo luận kinh tế, đều có thể giúp trẻ tìm ra bí kíp trong lĩnh vực đầu tư và sử dụng trong đầu tư thực sự. Giáo sư Ted Bayer ở Philadelphia, Hoa Kỳ là một tài năng trong lĩnh vực đầu tư tài chính. Mấy năm trước, ông đã đầu tư rất sáng suốt, tăng thu nhập của mình lên mấy chục lần. Giáo sư Ted Bayer nói rằng thành tích của tôi ở Mỹ không phải là chuyện kỳ lạ, nhưng tôi hy vọng thế hệ sau có thể hiểu về tài chính và đầu tư nhiều hơn tôi. Đối với con trai và con gái, tôi để lại cho mỗi đứa mấy trăm nghìn đô la. Phần còn lại tôi sẽ quyên góp làm từ thiện. Tôi đã dạy chúng cách ra biển bắt cá, và tôi chỉ có thể để lại cả mồi mà thôi. Tục ngữ có câu 360 nghề, nghề nào cũng có thể thành vua. Các ông bố đều hy vọng con cái mình sau này sẽ có cuộc sống sung túc, nhưng cũng không bắt buộc phải bồi dưỡng trẻ thành những nhà tiền tệ học. Dù sau này trẻ có làm những công việc không liên quan trực tiếp đến tiền bạc, nhưng cũng không nên coi nhẹ việc trang bị những kiến thức đầu tư. Dạy trẻ hiểu về đầu tư chính là cách dẫn trẻ bước vào thế giới tài chính. Phải để trẻ biết rằng kiếm tiền không phải là trò chơi dễ dàng của con người. Đầu tư giúp thoát khỏi sự khốn khổ về tiền bạc. Khi đối mặt với đầu tư, tâm trạng nên nhẹ nhàng, thoải mái. Tìm hiểu về những kiến thức tài chính tất yếu. Học và nắm bắt những kiến thức. Kinh nghiệm đầu tiên khi đầu tư cổ phiếu. Bé gái 9 tuổi người Mỹ, Nicole, đang là học sinh năm thứ 4 tiểu học. Nhưng cô bé đã có kiếm được 11 đô la từ khoản vay định kỳ 500 đô la. Mặc dù số tiền không thực sự nhiều, nhưng đối với cô bé, đó là một nguồn cổ động vô cùng lớn. Đợi sau khi hết hạn gửi lãi suất ngân hàng, Nicole rút toàn bộ tiền trong tài khoản đem đầu tư mua cổ phiếu. Cô bé muốn mua được nhiều cổ phiếu. Dưới sự hướng dẫn của cha, Nicole đã mua các loại cổ phiếu khác nhau. Như vậy, cô bé đã thực hiện mục đích đầu tư cho thị trường chứng khoán một cách rất nhẹ nhàng. Khi nói về việc đầu tư của con gái, mẹ cô bé tự hào khoe rằng Nicole đang đi trên con đường hướng tới thành công. Tôi thật sự hy vọng mình cũng có thể giống như con bé. Tuy số lượng trẻ em tham gia thị trường chứng khoán vẫn còn rất ít, nhưng rõ ràng Nicole đang dần trở thành nhà đầu tư sáng suốt trong tương lai. Khi nghe đến trường hợp của Nicole, những đứa trẻ xung quanh chúng ta hầu như đều cảm thấy vô cùng xa lạ. Do những đứa trẻ này không được giáo dục tài chính một cách đầy đủ, nên việc chơi cổ phiếu đối với chúng vẫn còn là một điều gì đó vừa khó hiểu vừa phức tạp. Là sản phẩm được tạo ra từ việc muốn mở rộng sản xuất trong xã hội. Lịch sử của cổ phiếu tính đến nay đã gần 400 năm. Hơn nữa nó còn là thành quả của sự phát triển văn minh nhân loại. Cổ phiếu đã trở thành một bộ phận vô cùng quan trọng trong hệ thống kinh tế xã hội. Nếu muốn trẻ được trải nghiệm những hiệu ứng đầu tư từ cổ phiếu, trước hết, các ông bố cần phải dạy cho trẻ hiểu cổ phiếu là gì. Cổ phiếu là giấy chứng nhận số tiền nhà đầu tư đóng góp vào công ty phát hành, xác nhận quyền sở hữu của một hoặc một số cổ phần của công ty đó. Người nắm giữ cổ phiếu gọi là cổ đông. Các cổ đông sẽ có những quyền lợi chung như tham gia đại hội cổ đông, biểu quyết cổ phiếu, tham dự vào các quyết sách trọng đại của công ty, thu hồi lợi tức hoặc phân chia hoa hồng. Thông thường, cổ phiếu có thể thông qua hình thức mua bán chuyển nhượng. Các cổ đông có thể chuyển nhượng để thu hồi vốn đầu tư, chứ không thể yêu cầu công ty hoàn trả vốn. Mối quan hệ giữa cổ đông và công ty không phải là mối quan hệ đòi nợ, trả nợ. Cổ đông là tất cả mọi người trong công ty, cùng gánh vác trách nhiệm của công ty, cùng đương đầu với khó khăn và cùng chia sẻ lợi ích. Ở New York, Mỹ có một cô giáo trung học tên là Gladys Graham. Cho dù là ngày lễ hay sinh nhật con cái, cô đều lấy cổ phiếu làm quà tặng. Tính đến thời điểm hiện tại, con gái của cô nhờ vào món quà cổ phiếu của mẹ tặng mà đã dành dụm được khoảng 10.000 đô la. Quan điểm của Gladys Graham là làm như vậy không chỉ để trẻ tiết kiệm được tiền học đại học, mà còn dạy trẻ những kiến thức về tiền tệ, về kinh tế. Cô còn nói rằng, bây giờ, các con của tôi đã hình thành thói quen. Cứ mỗi lần được nhận tiền mặt hay cổ phiếu, chúng lại lập tức chuyển vào tài khoản cá nhân của mình. Ngoài ra,
Theo điều tra của một công ty đầu tư ở Chicago, trong số thanh thiếu niên tuổi từ 10 đến 18, có 35% học sinh tham gia đầu tư cổ phiếu hoặc trái phiếu. Đa số các em đều chọn lựa mua cổ phiếu của những công ty mà mình biết như công ty sản xuất đồ chơi, công ty máy tính điện tử, công ty điện ảnh hoặc các chuỗi của hàng ăn nhanh. Pháp luật Mỹ quy định, trẻ em tuổi vị thành niên chưa đến 18 tuổi khi tham gia thị trường chứng khoán, bắt buộc phải có bố mẹ là người giám hộ mở tài khoản. Cho nên, hầu hết các công ty chứng khoán đều cho thiết lập hệ thống nhân sự chỉ chuyên phục vụ, hướng dẫn những nhà đầu tư nhỏ tuổi này. Thậm chí còn cho phát hành tập san cẩm nang hướng dẫn cho trẻ và bố mẹ, giúp thiếu niên đầu tư dễ dàng hơn. Trong đó hướng dẫn trẻ cách xem thông tin cổ phiếu trên báo, cách kiểm tra tài khoản trên trang web, cách tính toán chi phí cần thiết khi lên đại học. Trong môi trường được đào tạo như vậy, rất nhiều trẻ dù mới mười mấy tuổi, nhưng khi ăn sáng cũng đã có thói quen đọc báo để theo dõi thông tin chứng khoán. Khi tan học, việc đầu tiên làm là bật tivi lên xem chương trình thị trường cổ phiếu. Vì vậy mà tiền kiếm được từ việc làm thêm đều được lấy ra mua cổ phiếu hết. Giám đốc của một ngân hàng trên phố Wall, David Owen nói rằng trẻ em là những nhà đầu tư bẩm sinh. Hoạt động đầu tư cổ phiếu không chỉ đơn thuần là lý thuyết sách vở, mà nó đòi hỏi các nhà đầu tư cổ phiếu phải có tầm nhìn xa trông rộng, nắm bắt đúng thời cơ, cộng với tính sáng tạo và đầu óc linh hoạt mới thành công được. Dù trẻ chưa có kinh nghiệm về đầu tư, nhưng lại có trực giác khá tốt đối với tình hình thị trường. Trẻ làm theo trí tưởng tượng, hoặc dựa theo cảm tính để nắm bắt thị trường. Mặc dù trẻ không nhất định phải có kiến thức uyên bác về vấn đề đầu tư, nhưng cũng đủ để đạt được thành công khi bước đầu tham gia đầu tư cổ phiếu. Các chuyên gia trong lĩnh vực đầu tư cổ phiếu nói rằng, hiện nay, những nhà đầu tư trên thị trường chứng khoán, đa số đều là người nhập cuộc giữa đường. Số người biết đầu tư cổ phiếu ngay từ lúc bé có rất ít. Tuổi càng trẻ thì càng phải nỗ lực trong việc đầu tư cổ phiếu và chú ý quan sát thị trường. Đặc biệt là chú ý tới khuynh hướng của toàn bộ hệ thống kinh tế và thị trường tiêu thụ để nắm bắt đầu tư. Hãy lựa chọn lúc thích hợp để trẻ đầu tư cổ phiếu. Thông qua sự biến động của thị trường chứng khoán, trẻ sẽ hiểu về hình thức kinh doanh của các công ty. Điều này có vai trò hỗ trợ rất lớn trong quá trình giáo dục tài chính cho trẻ. Trẻ sẽ thấy số cổ phiếu phát triển cùng với sự trưởng thành của bản thân. Điều này với trẻ thật vô cùng kỳ diệu và tốt đẹp. Nhà nghiên cứu kinh tế và đánh giá thị trường chứng khoán người Singapore Mạch Thanh Viễn luôn có thái độ lạc quan đối với việc học đầu tư cổ phiếu của trẻ. Khi nói về những nhà đầu tư trẻ tuổi, ông nhận xét rằng nếu những thanh niên 17 tuổi này bắt đầu đầu tư từ hôm nay, hơn nữa nếu họ có thể mua cổ phiếu của những công ty có xu hướng tăng mạnh trong tương lai, thì khoảng 10 năm sau, việc họ về hưu khi chưa đến tuổi 30 không phải là mộng tưởng. Nó hoàn toàn là sự thật. Khi trẻ có một khoản tiền mừng tuổi, cách làm thường xuyên của các ông bố là khuyến khích trẻ tiết kiệm. Thực ra, đó cũng là một cách tốt. Nhưng tại sao chúng ta không tạo cơ hội để trẻ được thử làm nhà đầu tư, giúp trẻ hiểu về mối quan hệ giữa đầu tư và thu lợi? Bồi dưỡng cho trẻ những kiến thức đầu tư tài chính sẽ rất có lợi trong việc giúp trẻ quản lý tốt tài sản của cá nhân hay của một công ty, doanh nghiệp trong tương lai. Trong xã hội hiện nay, đầu tư đã trở thành một hình thức sinh tồn của rất nhiều người, là kỹ năng mà mỗi người cần nắm bắt được. Nếu các ông bố bồi dưỡng khả năng tài chính cho trẻ bắt đầu từ việc đầu tư cổ phiếu, thì năng lực đầu tư tiềm ẩn trong con người trẻ sẽ có thể phát triển thành một tố chất cố định. Cho trẻ tiếp xúc với kinh doanh cổ phiếu, không chỉ có lợi cho tương lai, mà còn rèn luyện cho trẻ khả năng chiến thắng bản thân. Trẻ em là những nhà đầu tư bẩm sinh. Đầu tư cổ phiếu là một kỹ năng. Đầu tư cổ phiếu cần có sự tác động của hoàn cảnh. Tiền tiêu vặt chính là số vốn ban đầu để trẻ đầu tư. Đóng bảo hiểm cũng là đầu tư. Mỗi tháng, Minh Khang kiếm được một số tiền không nhỏ từ việc làm thêm giúp đỡ ông bà cha mẹ. Để giúp con cái phòng bị cho những rủi ro trong tương lai, cha mẹ Minh Khang động viên cậu bé trích một phần số tiền kiếm được để mua bảo hiểm. Mới đầu, Minh Khang nhất quyết không đồng ý, nhưng nhờ vào sự hướng dẫn của cha, cậu bé đã nghe theo. Cha hướng dẫn Minh Khang mua bảo hiểm giáo dục. Mỗi năm phải đóng một khoản tiền nhất định, đồng liên tục trong vòng 15 năm. Lợi ích của việc đóng bảo hiểm này là rất rõ. Trong quá trình Minh Khang học tiểu học, trung học và đại học, sẽ được công ty bảo hiểm trả lần lượt từng khoản quỹ giáo dục. Ngoài ra,
Sau khi Minh Khang tốt nghiệp đại học, công ty bảo hiểm còn chi trả thêm một khoản gọi là quỹ tạo dựng sự nghiệp. Cha đã giúp Minh Khang tính toán. Nếu đóng bảo hiểm từ bây giờ đến khi cậu bé tốt nghiệp đại học, sẽ thu về được 3 khoản. Đó là quỹ giáo dục, số tiền phí bảo hiểm ban đầu và khoản lãi từ quỹ tạo dựng sự nghiệp sau khi tốt nghiệp đại học. Ngoài ra, nếu không may bị đau ốm hay tai nạn trong thời gian đóng bảo hiểm, công ty bảo hiểm sẽ tùy theo tình hình và hỗ trợ tiền phí điều trị, thuốc men. Cùng với sự phát triển và tiến bộ của nền kinh tế xã hội, việc nhận thức và đề phòng rủi ro của mọi người cũng dần được nâng cao. Nguyên tắc cơ bản của bảo hiểm chính là tích lũy nguồn lực tài chính từ mọi người, tạo thành một tập thể lớn để kháng rủi ro. Lợi ích từ việc đóng góp trong tập thể ấy là mỗi cá nhân đều là người đóng góp ra, nhưng đồng thời cũng là người hưởng. Đầu tư ngay, để đến khi gặp sự cố sẽ có biện pháp khắc phục kịp thời. Đây chính là tác dụng của việc đóng bảo hiểm. Dùng tiền mừng tuổi để mua bảo hiểm là một cách làm tương đối hiệu quả, vừa đạt được một số lợi ích nhất định, vừa bồi dưỡng cho trẻ ý thức tài chính. Quả là một mũi tên trúng hai đích. Tiền mừng tuổi của trẻ không phải là số vốn nhỏ, nhưng cũng không quá khó để bỏ ra. Do đó, dùng nó để mua bảo hiểm là vô cùng hợp lý. Ngoài ra, gửi tiết kiệm hay cất giữ tiền cũng được. Nhưng nếu mua bảo hiểm, trẻ sẽ được hỗ trợ về học phí, trợ cấp đi làm, đề phòng rủi ro. Tuần tra bin ORD num BNG ổn ai tiền. Trước khi mua bảo hiểm, phải để trẻ hiểu ý nghĩa của việc đóng bảo hiểm. Các ông bố có thể nói với trẻ rằng đời người giống như kéo một chiếc xe lên núi. Khi tuổi càng lớn, sẽ cảm thấy trọng lượng của chiếc xe càng nặng. Nếu không cẩn thận, sẽ bị đứt mất sợi dây kéo. Chiếc xe đó sẽ bị trượt dốc không kịp dừng. Nhưng nếu ngay từ đầu, chúng ta bỏ tiền ra thuê một cánh tay hỗ trợ ở phía sau, thì khi xe bị trượt dốc, cánh tay đó sẽ giúp ta đỡ lấy chiếc xe. Điều quan trọng là số tiền mà ta bỏ ra lúc đầu chỉ là tạm thời. Đến khi không cần sự hỗ trợ, ta vẫn lấy lại được toàn bộ số tiền. Thậm chí còn có thêm khoản lãi không thấp hơn lãi suất ngân hàng. Và cánh tay ở phía sau trợ giúp đó chính là bảo hiểm. Hà Tâm năm nay mới 4 tuổi. Ở trong nhà, em được ông bà cha mẹ yêu chiều hết mực. Qua dịp Tết, số tiền họ hàng mừng tuổi cho em tương đối nhiều. Bố mẹ cho rằng em còn quá nhỏ, vẫn chưa hiểu gì về tài chính, nên quyết định giữ lại số tiền mừng tuổi đó đến khi em đi học, nhưng lại chưa biết xử lý như thế nào. Bố mẹ Hà Tâm hỏi và được một nhân viên tài chính tư vấn rằng hiện nay, biện pháp tốt nhất cho số tiền mừng tuổi của trẻ thường là 3 loại: gửi tiết kiệm vào ngân hàng, mua quỹ phích lũy và mua bảo hiểm. Đối với những khách hàng nhỏ tuổi, vẫn chưa hiểu hết về tiết kiệm và quỹ tích lũy thì mua bảo hiểm là lựa chọn tốt nhất. Số phí bảo hiểm giao nộp cố định mỗi năm, mỗi quý hoặc mỗi tháng. Lợi nhuận cũng tương đối ổn định. Ngoài ra vẫn còn có thể tích lũy thêm một khoản lớn cho quỹ giáo dục. Nhắc đến bảo hiểm, vấn đề đầu tiên mọi người nghĩ đến là tại sao phải mua bảo hiểm? Câu nói của một chuyên gia bảo hiểm có thể giải đáp thắc mắc này. Ông nói rằng nhờ vào bảo hiểm, mỗi gia đình chỉ cần bỏ ra một khoản tiền nhỏ là có thể phòng tránh cho những tai nạn bất ngờ ập đến. Khi đối mặt với những vấn đề xảy ra liên tục trong cuộc sống, thì bảo hiểm sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc phòng tránh những rủi ro tài chính. Nó còn có thể duy trì sự ổn định trong tình hình biến động của tiền tệ, ổn định tài chính trong gia đình. Nói tóm lại, bảo hiểm không chỉ đề phòng những rủi ro phát sinh, mà còn giảm tổn hại xuống mức thấp nhất. Không chỉ vậy, lợi nhuận tài chính của bảo hiểm cũng tương đương với lợi ích của việc tiết kiệm, có thể nâng cao hiệu suất sử dụng tiền vốn, bảo đảm ổn định kinh tế cho cá nhân và gia đình trước mọi sự thay đổi của kinh tế thị trường, giúp chúng ta thực hiện mục tiêu tài chính một cách thuận lợi hơn. Hiện nay, bảo hiểm đã thực sự đột phá. Ngoài tác dụng đảm bảo mọi mặt của bảo hiểm truyền thống thì tác dụng đầu tư cũng rất lớn. Lấy kết quả chi tiêu của các gia đình ở khu vực Âu Mỹ để phân tích, thì thấy rằng chi phí dành cho bảo hiểm chiếm phần khá quan trọng. Theo thống kê chi tiêu của các gia đình ở Mỹ năm 2001, chi phí bảo hiểm chiếm 24%, còn nhiều hơn cả chi phí cho xe cộ và nhà ở. Trong đó phí bảo hiểm mua nhiều nhất là bảo hiểm nhân thọ. Đối với người Mỹ, họ cho rằng 3 khoản chi lớn nhất trong đời là mua nhà, tiền dành cho con vào đại học và khoản dành dụm cho cuộc sống khi về hưu.
Ba khoản chi này chiếm vị trí hàng đầu trong mọi kế hoạch của các gia đình ở Mỹ. Riêng chi phí dành cho việc học tập của con cái và khoản tiền dưỡng lão khi về hưu, đa số đều giải quyết bằng cách mua bảo hiểm. Anh Bình 35 tuổi, mới trở về từ nước ngoài được mấy năm nay. Có một cậu con trai 5 tuổi tên là Hồng Thái. Lo cho tương lai học tập của con, anh Bình dự tính cho con ra nước ngoài du học. Thế là anh quyết định chuẩn bị vốn bằng cách mua bảo hiểm. Qua phân tích, chuyên viên bảo hiểm của ngân hàng đưa ra đề nghị, chẳng hạn mỗi năm đóng 29.569 đồng trong vòng 5 năm. Tổng cộng sẽ có 29.569 nhân với năm bằng 148.295 đồng. Trong đó quỹ giáo dục mà con trai ông đạt được sẽ là 248.877 đồng. Giả sử, trong giai đoạn học trung học và đại học không dùng đến khoản quỹ giáo dục đó và chuyển vào gửi tiết kiệm. Vậy đến lúc hết hợp đồng, ông Lâu có thể được lĩnh toàn bộ số tiền là 261.233 đồng trong một lần. Xét về tình hình thị trường hiện nay, kinh doanh bảo hiểm có rất nhiều chủng loại, nhưng chủ yếu có hai loại là bảo hiểm kiểu truyền thống và bảo hiểm theo hướng đầu tư. Các ông bố khi dạy trẻ cách dùng bảo hiểm để đầu tư, cần phải nắm rõ chức năng và nguyên lý cơ bản của các loại hình bảo hiểm. Khi mua bảo hiểm cho trẻ, có một số việc mà các ông bố cần phải chú ý. Về độ tuổi của trẻ, giai đoạn trẻ từ 0 đến 6 tuổi thường dễ mắc bệnh, nên chuẩn bị cho trẻ bảo hiểm y tế là điều cần thiết nhất. Trẻ từ 7 đến 12 tuổi, quỹ tích lũy giáo dục và bảo hiểm y tế là khoản không thể thiếu. Tuổi càng lớn, chi phí bảo hiểm cũng sẽ đắt hơn. Khi đồng bảo hiểm có thể chọn hình thức sử dụng bằng tiền mặt. Khi trẻ 12 tuổi trở lên, hãy chọn loại bảo hiểm có mức phí cao hơn, để vừa có thể có tiền mặt giúp trẻ giải quyết vấn đề giáo dục, vừa dành dụm được ra một khoản tiền đến khi về hưu. Trong các loại hình tài chính, lợi nhuận từ bảo hiểm tương đối ổn định, không có rủi ro lớn. Để trẻ mang tiền của mình đi đầu tư bảo hiểm là sự lựa chọn không tồi. Tất nhiên, trong nền kinh tế đầy biến động như hiện nay, số tiền đầu tư bảo hiểm không thể mang lại lợi nhuận đặc biệt lớn, nhưng lại có thể đem đến lợi nhuận thực tiễn. Dạy cho trẻ hiểu các khái niệm đúng đắn, giúp bồi dưỡng thói quen tiết kiệm. Đây thực sự là một nền tảng tốt cho trẻ trong tương lai. Bảo hiểm giúp đảm bảo cuộc sống. Bảo hiểm cũng có chức năng đầu tư. Lựa chọn cách bảo hiểm theo hướng đầu tư trên cơ sở hình thức bảo hiểm truyền thống. Bảo hiểm mang lại những lợi ích lâu dài. Học cách sưu tầm. Ngoài đầu tư vào những thị trường tài chính ra, sưu tầm đồ chơi, tranh vẽ, đồ cổ, tem cũng là một cách đầu tư khá thú vị. Sưu tầm để đầu tư không chỉ đi sâu vào sở thích cá nhân của người sưu tầm, mà cần có con mắt độc đáo, khả năng quan sát tốt, tính kiên trì nhẫn nại. So với các ngành nghề đầu tư khác, sưu tầm vừa rèn luyện tâm lý, vừa đạt hiệu quả trong việc tu thân dưỡng tính. Khi trẻ trưởng thành đến một độ tuổi nhất định, các ông bố có thể tận dụng số tiền mà trẻ có được, hướng dẫn trẻ bước vào con đường đầu tư tài chính ẩn chứa đầy nét văn hóa này. Trong cuộc sống thực tại, có rất nhiều đồ sưu tầm có giá trị, mà một trong những yếu tố quan trọng nhất quyết định đến giá thành của chúng chính là thời gian. Có những đồ vật trông không có gì ấn tượng, nhưng trải qua một quãng thời gian dài, giá trị của nó tự nhiên tăng lên gấp bội phần. Chẳng hạn như một đồ trang sức nhỏ được chế tác từ những năm 40, 50 của thế kỷ trước. Vào thời đó chắc chỉ cần một ít tiền là có thể mua được. Nhưng mấy chục năm qua đi, cho đến nay, nếu đem bán đồ trang sức đó ra nước ngoài, với nghệ thuật chế tác tinh xảo và lịch sử lâu năm, giá trị của món đồ này phải tăng lên gấp vài chục, thậm chí là cả trăm lần. Tháng 9 năm 2006, bộ sưu tập búp bê Barbie của nhà thiết kế thời trang nữ người Hà Lan Lefze Rebel đã được đem ra bản tại sàn đấu giá CHRISTE, London. Trong đó, một búp bê Barbie có tên là Midnight Red đã được bán với giá 9.000 bảng Anh, lập nên kỷ lục mới trong lịch sử đấu giá búp bê Barbie. Năm 1989, Lan Potter đã bỏ ra 12.100 bảng Anh để mua về chú gấu Teddy màu đỏ hiếm gặp có tên là Alfonso. Đến năm 1994, một bé gái cũng mua được một chú gấu Teddy màu nhục quế phiên bản 1904 với giá 110.000 bảng Anh. File là của T. Nhưng kỷ lục mới nhất đã xuất hiện. Tại sàn đấu giá Christie, London,
Sản phẩm gấu Teddy thuộc hàng đồ cổ được đem bán với giá 193.477 đô la, tạo ra kỷ lục trong lịch sử đấu giá thú nhồi bông. Trên người chú gấu bông này có mặc một chiếc áo khoác của hãng Louis Vuitton, sản xuất năm 1908 ở Đức. Sưu tầm là một hình thức đầu tư tài chính kết hợp giữa văn hóa và trí tuệ, đồng thời cũng cần sự kiên trì nhẫn nại cao. Vì ở những giai đoạn khác nhau, các món đồ sưu tầm cũng có giá trị không giống nhau. Do đó, các ông bố muốn hướng trẻ vào đầu tự sưu tầm, trước tiên cần dạy trẻ cách quan sát thị trường sưu tầm, dựa vào những kiến thức tích lũy được để xây dựng cho mình tiêu chuẩn đánh giá sản phẩm. Tất nhiên, khi nói đến sưu tầm thì không thể không nhắc đến niềm đam mê, vì đó là một trong những động lực giúp trẻ duy trì. Đầu tư sưu tầm cũng là một hoạt động diễn ra trong thời gian dài, đòi hỏi phải tập trung chú ý sản phẩm bày bản, số lượng tồn đọng, số lượng yêu cầu, nhân tố chế tác, chủng loại chất liệu, yếu tố lịch sử, thời gian. Khi trẻ sưu tầm đồ chơi, cần phải phân biệt được nguồn gốc của sản phẩm đó. Ví dụ đối với sản phẩm gấu Teddy, đầu tiên cần xác định rõ các phiên bản của chúng. Ở Đức, mỗi năm người ta sản xuất hàng trăm nghìn con gấu bông, gấp nhiều so với ở Mỹ và ở Anh. Nhưng thương hiệu sản xuất tại Đức là nổi tiếng nhất. Do đó, thương hiệu gấu Teddy do Đức sản xuất sẽ có giá trị sưu tầm cao hơn. Còn đối với búp bê Barbie, người ta lại chú trọng vào tên gọi và hình dáng. Ngoài ra, các trang phục mà Barbie mặc cũng đánh giá mức độ giá trị khác nhau. Nếu đó là trang phục do những nhà thiết kế có danh tiếng làm, giá cả của nó sẽ tăng một cách không thể lường trước. Các quốc gia từng tổ chức Thế vận hội quốc tế Olympic cũng thường sản xuất được những sản phẩm kỷ niệm mang dấu ấn Olympic, có giá trị sưu tầm. Ví dụ năm 2006, Trung Quốc phát hành một số đồng tiền vàng gắn biểu tượng Olympic với giá 8.316 tệ. Đến năm 2007 thì giá thấp nhất của nó đã là 27.000 tệ. Thiết ca tạp tương tự. Huy chương tại Thế vận hội Olympic Moscow vào những năm 90 của thế kỷ trước khi đem ra đấu giá. Bản được 10.000 đô la. Tính đến thời điểm này giá của nó là hơn 40.000 đô la. Ngọn đuốc của Thế vận hội Olympic Sydney và Athens cũng tăng từ mấy nghìn đô la lên mấy chục nghìn đô la. Các phù hiệu, đồng tiền kỷ niệm của Thế vận hội Olympic giai đoạn đầu được phát hành với số lượng hạn chế. Do vậy mà giá trị của nó cũng tăng lên mấy chục lần. Một bức tranh cổ động nhân dịp Thế vận hội Olympic Seoul năm 1988 franc không có gì đặc biệt. Nhưng mấy năm gần đây, giá trị của bức tranh đó cũng tăng lên khoảng 100 đến 200 đô la. Cha mẹ muốn trẻ học được cách sưu tầm. Điều quan trọng là nên dạy trẻ biết cách phân biệt chủng loại những món đồ. Theo phân tích của những người có kinh nghiệm trong giới sưu tầm, có thể phân ra thành 4 loại là vật phẩm, tem phiếu, máy móc và đồ thủ công mỹ nghệ. Cụ thể, trong vật phẩm bao gồm đá tự nhiên, đồ trang sức, huy chương, phù hiệu, thẻ điện thoại. Loại tem phiếu gồm có tem, về vào cửa, bản đồ, tiền giấy, giấy khen. Thuộc về máy móc có mô hình điện thoại cũ, máy chụp ảnh cũ, đồng hồ cũ. Hàng thủ công mỹ nghệ gồm tranh vẽ, chữ viết, gốm sứ, đồ chơi cũ. Sau khi nắm bắt được cách phân biệt các chủng loại, cần cho trẻ biết rằng sưu tầm không phải là trò chơi chỉ dành cho những người có tiền. Xung quanh chúng ta có vô số thứ tưởng như rất tầm thường nhưng lại có tính sưu tầm cao. Chỉ khác nhau về giá trị cụ thể mà thôi. Khi mới làm quen với sưu tầm, bồi dưỡng lòng đam mê cho trẻ chính là điều mà các ông bố cần chú ý. Đừng quá hy vọng trẻ sẽ nhìn thấy hiệu quả kinh tế từ lúc bắt đầu sưu tầm, mà phải để trẻ từng bước nắm được những kiến thức, những phương pháp và kỹ thuật liên quan đến sưu tầm. Nếu muốn biến trẻ từ người thích sưu tầm dần trở thành nhà đầu tư sưu tầm phải cần rất nhiều kỹ năng. Chẳng hạn như tìm hiểu kiến thức thông qua sách vở, Internet, hội thảo, sẽ giúp trẻ nhanh chóng trở nên nhà nghề và thuần thục hơn. Ngoài ra, đồ vật trên thị trường sưu tầm có giá rất đắt. Phải biết chọn lựa đồ có giá trị sưu tầm cao nhất với giá rẻ nhất. Cố gắng tìm mua ở những nơi ít người chú ý đến hoặc ở chợ trời. Khi mua bản đồ sưu tầm, cần phải ghi chép lại để theo dõi, đồng thời phải biết cách bảo tồn hoặc sửa chữa lại những đồ hư hỏng. Những điều này sẽ giúp trẻ nâng cao được giá trị sản phẩm và kiếm được lãi suất gấp nhiều lần so với giá tiền bỏ ra ban đầu. Trong đầu tư sưu tầm, cũng có rủi ro giống như các hình thức đầu tư khác.
Các ông bố không nên chỉ hướng dẫn trẻ kỹ thuật đầu tư, mà còn phải dạy cách phân biệt đồ thật, đồ giả và biết nắm bắt thời cơ mua vào, bán ra. Tham gia hoạt động sưu tầm ngoài mục đích đầu tư kiếm lời, trẻ còn học được nhiều thứ khác rất bổ ích cho sự phát triển. Sưu tầm là hình thức đầu tư bằng sự đam mê và sở thích. Thời gian và nguồn gốc quyết định giá trị của món đồ sưu tầm. Sưu tầm không phải là trò chơi chỉ dành cho người có tiền. Sưu tầm xem trọng lợi ích lâu dài. Những rủi ro trong đầu tư. Dưới sự hướng dẫn của cha, đứa trẻ sẽ bắt đầu làm quen với những kiến thức đầu tư đơn giản nhất. Nhưng nếu trẻ bắt đầu có hiện tượng dương dương tự đắc về kết quả đầu tư, các ông bố phải kịp thời điều chỉnh lại hành vi, thái độ đó của trẻ, dạy cho trẻ nhận thức được những rủi ro luôn rình rập phía sau đầu tư. Trên thị trường đầu tư, cách nói đầu tư cao, thu lợi cao cũng đồng nghĩa với việc rủi ro cao. Sau mỗi một hình thức đầu tư luôn tồn tại những rủi ro bất ngờ. Mặc dù không ai mong muốn tiền của mình bị mất đi, nhưng một khi đã dám đầu tư, là phải ý thức chấp nhận được điều này. Xung quanh chúng ta, có rất nhiều người không muốn bỏ tiền ra đầu tư, vì họ sợ những đồng tiền mồ hôi xương máu của mình bị tan biến trong phút chốc. Họ sợ phải đối mặt với rủi ro. Năm 2008, ông vua đầu tư cổ phiếu Buffett đã điều hành công ty Berkshire Hathaway. Lúc giá dầu và ga đang ở mức cao nhất, ông đã mua một lượng lớn cổ phiếu của công ty dầu mỏ lớn thứ ba của Mỹ là ConocoPhillips. Berkshire đã tăng cổ phần tại ConocoPhillips từ 17,5 triệu cổ phiếu năm 2007 lên 84,9 triệu cổ phiếu vào cuối năm 2008. Chính điều này đã làm Berkshire tổn thất hàng tỷ đô la. Buffett thừa nhận rằng, ông đã không thể lường trước sự sụt giảm kinh hoàng của giá năng lượng vào cuối năm 2008. Khi giá dầu mỏ tăng cao, ông đã quyết định mua một lượng lớn cổ phiếu. Việc đầu tư của Buffett đã gặp thất bại mà ông không thể dự đoán được. Từ bài học kinh nghiệm của Buffett, ta thấy rằng, muốn đầu tư thành công cần có tố chất toàn diện. Trong các lĩnh vực khác, ta thấy có người thành công, còn trên thị trường đầu tư, chưa ai là người chiến thắng. Nhưng rủi ro cũng không phải là mạo hiểm, nên không vì thế mà không dám bỏ tiền ra đầu tư kiếm lời. Giống như chúng ta không thể vì máy bay hay gặp nạn mà từ bỏ không đi máy bay cả đời được. Trên thực tế, rủi ro có mặt ở mọi nơi, nên phải biết làm thế nào để hạn chế rủi ro, cũng với cách giải quyết rủi ro ra sao. Cho nên, người đầu tư giỏi nhất chính là người xử lý tốt những rủi ro. Muốn trẻ nhận biết được những rủi ro trong đầu tư, đầu tiên, cần cho trẻ học cách tiếp xúc với thực tế là rủi ro có ở khắp nơi. Chính vì như vậy, nên cho dù là đầu tư cổ phiếu, trái phiếu, sưu tầm hay bất cứ hình thức đầu tư mua bán nào, bản chất rủi ro cũng không có gì khác nhau. Mỗi hình thức đầu tư đều có rủi ro. Ngay cả gửi tiền tiết kiệm cũng có rủi ro, vì lãi suất ngân hàng không ngừng thay đổi và biến động. Từ đó có thể thấy rằng, cái gọi là rủi ro không nhất định phải là tổn thất, đôi khi chỉ là làm giảm lợi nhuận đầu tư so với dự tính ban đầu mà thôi. Chẳng hạn như năm 2008, tập đoàn Trung Công thu về lợi nhuận là 298 triệu đô la Hồng Kông, so với lợi nhuận 4 tỷ 939 triệu đô la Hồng Kông năm 2007, thì giảm mất 95%. Đây cũng được coi là rủi ro, vì nó làm giảm lợi nhuận, nhưng không có tổn thất. Cho nên, rủi ro cũng không quá đáng sợ. Nó chỉ là một vấn đề khách quan trong đầu tư mà thôi. Otto von Bismarck là một nhà ngoại giao và chính trị gia kiệt xuất trong lịch sử cận đại nước Đức. Ông đã từng kiếm được rất nhiều tiền nhờ mua bán cổ phiếu, nhưng ông đã đem số lợi nhuận đó mua hết đất và rừng. Bismarck tự làm một nghiên cứu và thấy rằng, giá đất dần tăng theo mật độ dân số, mỗi năm tăng gần 2%. Riêng giá đất rừng ở Đức, mỗi năm tăng 2,75%. Mà sự tăng trưởng của hàng hóa tiền tệ giai đoạn này bằng không. Vì thế, lợi nhuận thực tế thu được từ những khu đất và rừng là 4,75%, và ông cho đây là cách đầu tư ít rủi ro nhất. Sự thực đã chứng minh, phương hướng đầu tư của Bismarck hoàn toàn chính xác, nhất là trong giai đoạn 50 năm tiếp theo. Ở Đức xảy ra chiến loạn, hàng hóa tăng mạnh, nền kinh tế bất ổn. Khu đất rừng càng có giá trị bảo quản hơn so với những thứ khác. Mặc dù mạo hiểm chưa chắc thành công,
Nhưng muốn đạt được thành công trong lĩnh vực đầu tư thì nhất định phải mạo hiểm. Khi trẻ vừa làm quen với đầu tư, các ông bố hãy cố gắng để trẻ học được cách đầu tư ít rủi ro nhất. Làm như vậy, một mặt nhằm thúc đẩy tính tích cực của trẻ, giảm tránh sự thất bại để trẻ mạnh bạo hơn trong đầu tư. Mặt khác, để trẻ cảm nhận được niềm vui khi kiếm tiền bằng việc đầu tư. Ngoài ra, rủi ro cũng có thể bị chi phối. Trong quá trình đầu tư lâu dài, mọi người sẽ phát hiện ra nhiều phương pháp hiệu quả để giải quyết rủi ro. Ví dụ như dùng tiền để chuyển hóa rủi ro, như mua bảo hiểm hoặc giữ rủi ro nhỏ để tránh rủi ro lớn. Trong quá trình học cách đầu tư, trẻ không thể không chú ý đến sự tồn tại của rủi ro, nhưng cũng không nên quá sợ hãi mà không dám đối mặt. Biện pháp tốt nhất là để trẻ nhận thức được rủi ro, xây dựng cho trẻ những ý thức đúng đắn, bồi dưỡng tâm lý vững vàng trong đầu tư. Các ông bố có thể hướng dẫn trẻ tìm hiểu toàn diện về các rủi ro trong mọi hình thức đầu tư, rồi căn cứ vào rủi ro mà mình có thể gánh vác được để lựa chọn hình thức đầu tư thích hợp. Ngoài ra, nên tăng cường học hỏi để nâng cao năng lực tự khống chế rủi ro của bản thân. Cuối cùng, đưa ra những kế hoạch hợp lý để vừa xử lý được rủi ro, vừa đạt hiệu quả tối ưu trong đầu tư. Còn P như, để tiền sinh ra tiền là một cách rất tốt, nhưng trong đầu tư lại luôn có rủi ro. Bởi vậy, cha mẹ hãy giáo dục cho trẻ những rủi ro tốt yếu, để trẻ học được cách đánh giá năng lực đầu tư của bản thân. Hãy kiếm tiền bằng sức lao động và trí tuệ thực sự. Đó mới là cách Warren S. Tony VBX 200 đầu tư không có rủi ro. Rủi ro luôn làm bạn với nhà đầu tư. Nhận thức được rủi ro mới có thể khống chế được nó. Rủi ro không hoàn toàn là tổn thất. Hãy bắt đầu từ những rủi ro thấp nhất. Kỹ năng tài chính cần được bồi dưỡng từ nhỏ.